I've divided this talk into two parts. One I will do tonight on liver trauma, and the next one will be thầy đã có mặt rồi mà mình chưa có mặt. The next one will be on massive blood transfusion. Chị Hiền, chị tắt mic giùm em chị Hiền. Hả? Chị tắt mic giùm em, chị mic bên chị nó bị dạ. Cảm ơn chị. Sorry, can you talk again, George? Yeah, sure. Yeah. I've divided this talk into two talks. Yes. One tonight we'll talk about liver trauma, and the next time we will talk about massive blood transfusion. Yes. Thầy sẽ dạy cái bài này chia ra làm hai phần. Hôm nay là mình sẽ nói về cái phần chấn thương gan. Lần sau sẽ nói về cái phần là truyền máu khối lượng lớn. Yes. And most of the liver trauma in children is due to blunt trauma. That is, it's not due to being stabbed or anything. Being hit by a truck or something is what does it. That's responsible for about 80 to 90% of all liver injuries in children. And the mortality from blunt trauma is about 10% to 15% of all injured children. But, and liver is the most commonly injured intra-abdominal organ in children. So, okay. Yes. Đầu tiên là nói về cái phần đặc điểm của cái chấn thương gan. Thì cái chấn thương gan thường xảy ra trong những cái chấn thương kính, đặc biệt là cái chấn thương bụng kính. Thì nếu nó xảy ra khoảng 10 đến cái chấn thương bụng kính thì xảy ra khoảng 10 đến 15% những cái trường hợp đứa trẻ nó bị chấn thương. Và cái chấn thương bụng kính thì trong đó có khoảng 80 đến 90% là cái chấn thương liên quan tới gan. And the reason that there's a lot of injury in children is in part related to the anatomy. The liver, spleen, and pancreas are in the upper abdomen, and they're relatively larger than they are in adults. And these three organs often are below the ribs posteriorly, especially in infants and toddlers, so they're more easily directly injured. And they may be partially protected by the ribs, but as you know, the ribs are mostly cartilage, they're very pliable, and they don't provide much protection. Yeah. Let's do that, and then we'll go from there. Lý do tại sao cái chấn thương gan lại hay gặp ở trong chấn thương bụng kính thì là do cái đặc điểm giải phẫu của cái gan. Thì cái gan, lách và tụy nó nằm ở bụng trên, và ở trẻ em thì cái gan nó tương đối lớn hơn so với tỷ trọng của cơ thể so với người lớn. Gan, thận và lách thì nó nằm ở phía bên dưới và ở phía sau của xương sườn, đặc biệt là ở trẻ nhũ nhi và cái trẻ đang chập chững biết đi. Và vì nó nằm ở cái vị trí đó cho nên nó chỉ được bảo vệ một phần bởi xương sườn mà thôi. Tuy nhiên ở trẻ nhỏ thì chúng ta biết là cái khung xương sườn nó chưa có phát triển hoàn chỉnh, nó chủ yếu là sụn đồng thời và nó rất là mềm dẻo, do đó cái sự bảo vệ của nó cũng không có từ cái xương sườn cũng không có được nhiều. And they have less fat in their abdomen, especially Vietnamese children. So that will protect the abdomen or protect the organs, but if you don't have it, it doesn't protect you. Yeah. They have weak abdominal muscles, that doesn't protect them. So all of these things taken together increase their susceptibility to blunt trauma. Yeah. Cái điểm kế tiếp nữa đó là trẻ nhỏ thì cái vùng bụng nó rất là ít mỡ, và cái mỡ cũng là một cái để bảo vệ các cái tạng ở trong cơ bụng. Kế tiếp nữa là cái cơ vùng bụng ở trẻ em thì cũng yếu, và vì đặc điểm giải phẫu liên quan tới cấu trúc của xương sườn, liên quan tới mỡ vùng bụng, liên quan tới cơ, mà cái gan ở trong cơ bụng là một cái cơ quan rất là dễ bị tổn thương khi mà bị chấn thương bụng kính. And like any trauma patient, when you have somebody that you think might have a liver problem, you have to do a primary and a secondary evaluation. And the primary evaluation is one that we do rapidly so that we can find and treat
anything that's an immediate threat to the child's life, such as airway or breathing problems. Is the airway obstructed or unobstructed? Can the patient actually breathe? Is there bleeding in the mouth or airway? Is there a foreign body? Or is he vomited and there's gastric contents? Can he breathe? Can he ventilate or oxygenate? Is there increased respiratory work or increased respiratory effort, such as nasal flaring, retractions, seesaw or rocking breathing, grunting, cyanosis? Why don't we go with that? Yes. Về cái đánh giá thì chúng ta có hai cái đánh giá, một là cái đánh giá ban đầu, cái thứ hai là cái đánh giá kế tiếp. Thì tất cả những cái đứa trẻ bị chấn thương chúng ta đều theo cái trình tự này. Thì cái đánh giá ban đầu, mục tiêu của chúng ta là chúng ta phải làm sao tìm được nhanh và điều trị những cái chấn thương hoặc là những cái vấn đề mà đe dọa tính mạng của bệnh nhân. Một là đối với đường thở thì chúng ta phải đánh giá xem cái đường thở nó có bị tắc nghẽn hay là không tắc nghẽn, có chảy máu ở trong đường thở hay là không, hoặc là có dị vật trong đường thở hay không, hoặc đứa trẻ nó bị ói và nó hít dịch dạ dày vào trong cái đường hô hấp. Cái tiếp nữa là đứa trẻ nó thở như thế nào, nó có thể thông khí được hay là không, có thể trao đổi oxy máu được hay là không, có cái biểu hiện của tăng không hô hấp hay không, như là tăng tần số thở hay là tăng cái thở gắng sức, như là có dấu hiệu phập phồng cánh mũi, có thở co kéo cơ hô hấp phụ, có thở co kéo cơ vùng bụng, có cái tiếng rên thở cũng như là cái dấu hiệu tím. And we also need to remember one of the first things we do when we have a trauma patient is put a pulse oximeter on them and measure their oxygen saturation, and that's very important. We have to remember that the oxygen saturation does not say much about the delivery of oxygen to the tissue. So if you have reduced blood flow to an organ like a liver or kidney or something else, or you have a decreased cardiac output, you may have a normal saturation, but the tissues may not be getting adequate oxygenation. Yes. And then the circulation, do they have cyanosis, tachycardia, or bradycardia, hypotension? Are their pulses normal? Do they have normal skin turgor and capillary refill? And is the skin temperature normal? For their central nervous system, they have to be very concerned when there's trauma, whether there's a spinal injury and whether they have injury to the spinal cord, or if we're going to cause it if we move the patient without protecting the spine. Many of these things can be done simultaneously by a couple of people, but it needs to be done as quickly as possible and as safely as possible for the patient. Yes. Điều đầu tiên và rất là quan trọng khi chúng ta đánh giá bệnh nhân chấn thương đó là chúng ta đo cái độ bão hòa oxy máu. Tuy nhiên chúng ta cần nhớ là cái độ bão hòa oxy máu nó không có đồng nghĩa với việc là cái việc cung cấp oxy cho mô, bởi vì cái việc cung cấp oxy cho mô ngoài cái sức chứa oxy còn cần cung lượng tim nữa. Nếu như bệnh nhân giảm cung lượng tim thì chúng ta, mặc dù chúng ta có cái độ bão hòa oxy máu bình thường, tuy nhiên cái oxy giao đến mô nó không có đảm bảo, như là giao đến gan, đến thận, đến lách, nó không có đảm bảo do cái tình trạng giảm cái cung lượng tim. Kế tiếp nữa là chúng ta đánh giá về mặt tuần hoàn, thì coi bệnh nhân có bị tím hay là không, có nhịp nhanh hay nhịp chậm, có tụt huyết áp hay không, tình trạng mạch như thế nào, tình trạng da như thế nào, độ phục hồi mau mạch như thế nào và nhiệt độ của da như thế nào. Chúng ta đánh giá về hệ thần kinh trung ương xem bệnh nhân có chấn thương sọ não hay là chấn thương cột sống hay là không, thì điều này cũng rất là được quan tâm. Và nếu bệnh nhân có chấn thương cột sống thì chúng ta không có được di chuyển bệnh nhân trước khi chúng ta có những cái dụng cụ để bảo vệ và tránh di lệch cột sống khi di chuyển. Và cái việc đánh giá này thì thông thường sẽ được làm cùng một lúc bởi nhiều người, và chúng ta đánh giá ban đầu thì cần phải đánh giá càng nhanh càng tốt, cũng như là làm sao càng an toàn cho bệnh nhân thì càng tốt. And so, I don't know why it's doing that. So, once we've done the primary evaluation in less than 5 minutes, we can go to the secondary survey, which is a head-to-toe examination of the patient to rule out other injuries that might be life-threatening also.
And it's done after the primary evaluation and the stabilization of the patient. So if the patient's bleeding a lot, we need to stabilize that before we go to the secondary survey. And it's done primarily after, or the historical data for the patient can be obtained quickly if we use the ample mnemonic, which is allergies, medication, previous medical history and illness, last meal, events that led up to the injury or the kind of injury that we had, like blunt, penetrating, burns, hazardous material, chemicals, toxins. And then we need to evaluate and treat any newly discovered injuries. Yes. Và đối với cái đánh giá ban đầu thì chúng ta thực hiện nhanh trong vòng 5 phút và sau đó chúng ta sẽ đến cái đánh giá kế tiếp. Thì cái đánh giá kế tiếp thì chúng ta thực hiện cái đánh giá từ đầu tới chân để chúng ta loại trừ một cái tình trạng là đa chấn thương cũng như là phát hiện những cái tình trạng mà chấn thương đe dọa tính mạng. Và khi chúng ta thực hiện cái đánh giá kế tiếp này, sau khi chúng ta đã thực hiện cái đánh giá ban đầu và nếu như bệnh nhân có chảy máu mà tiết động không ổn định thì chúng ta cũng phải ổn định bệnh nhân trước khi chúng ta đưa bệnh nhân vào cái đánh giá kế tiếp này. Thì đối với cái đánh giá này thì chúng ta thực hiện thu thập những cái dữ liệu liên quan tới bệnh nhân cũng như là những cái dữ liệu liên quan tới cơ chế của cái chấn thương, và chúng ta sử dụng cái giúp trí nhớ, đó là cái chữ ampli. Thì cái chữ này viết tắt của những cái chữ ở trên slide thì dịch ra tiếng Việt đó là tiền sử về dị ứng, tiền sử về sử dụng thuốc, tiền sử về bệnh lý nội khoa trước đây, lần cuối cùng ăn uống là khi nào, cái thương là như thế nào, chấn thương hở do bỏng hay là do vật liệu sắc nhọn hay là do hóa chất hay là do độc chất, và chúng ta phải đánh giá và điều trị những cái tổn thương mà chúng ta mới phát hiện trong cái lần đánh giá thứ hai này. Yes. In the secondary survey, we need to do the physical examination, a more extensive physical examination. And we really need to do the front, the back, the sides of the patient and remove their clothing so that we can see everything. And in turning them, we need to be sure that their neck is sterilized because they can have a spine injury that we need to protect, and their back needs to be protected. If they have a narrow pulse pressure or tachycardia, to me that means they have shock until we can prove otherwise. And then we need to reevaluate for this frequently because patients may be stable when we first see them, but then they can change very quickly. Okay, let's go with that. Yes. Về cái đánh giá kế tiếp thì chúng ta đánh giá về thăm khám lâm sàng, và chúng ta phải khám từ đầu tới chân ở phía trước, phía sau và hai bên bệnh nhân. Do đó chúng ta phải để làm được cái việc này một cách tỉ mỉ thì chúng ta cần phải cởi hết quần áo của bệnh nhân ra để chúng ta có thể quan sát hết tất cả những cái chấn thương trên người bệnh nhân. Nếu bệnh nhân có cái chấn thương cột sống cổ hay là chấn thương cột sống lưng thì chúng ta cần phải cố định cái cột sống cổ, cột sống lưng trước khi chúng ta di chuyển hay làm những cái gì đó trên người của bệnh để tránh cái tổn thương tủy sống. Nếu bệnh nhân có cái dấu hiệu là huyết áp kẹp hoặc là dấu hiệu là nhịp tim nhanh, mặc dù bệnh nhân ngay cái thời điểm này chúng ta không có phải là sốc, mà tuy nhiên đây là một bệnh nhân dễ dàng rơi vào sốc, và những cái bệnh nhân này thì chúng ta cần phải đánh giá một cách thường xuyên. Tại thời điểm này có thể là bệnh nhân ổn định, tuy nhiên cái sự thay đổi của bệnh nhân sẽ rất là nhanh. If they have a head and face trauma, do they have a hematoma or a laceration or a skull depression? We really need to palpate the entire face, head, and head for fractures. Now, if we have a facial fracture, it's probably better not to put a nasogastric tube in because we actually may put that through the cribriform plate into the brain. Yes. So it's better to put in an oral gastric tube rather than put in a nasogastric tube. Yes. Let's go with that, and then we'll do the last two. Yes. Về vùng đầu và vùng mặt thì chúng ta cần phát hiện coi có máu tụ, có rách hay là có lõm sọ hay là không. Và chúng ta khi thăm khám vùng đầu mặt thì chúng ta phải sờ toàn bộ vùng mặt cũng như là vùng đầu để tìm cái gãy xương. Và nếu như chúng ta có cái bằng chứng của cái chấn thương vùng đầu mặt
thì chúng ta không có được đặt xông mũi dạ dày, bởi vì khi chúng ta đặt xông mũi dạ dày thì cái ống xông này nó có thể đi qua các cái lỗ ở cái đáy sọ và đi vào trong cái não của bệnh nhân. And again, if we're examining the neck, does it need to be immobilized? And to me, until I know better, I always think that there's a neck injury. So I need to protect the neck and the spine so that I don't make the patient worse. When we examine the chest, is there crepitus? So there's air in the tissues, tenderness, increased work of breathing. Are the breath sounds equal on both sides? Are they reduced, like there would be if there's blood on one side or not? Or are they tympanitic because there's air on one side? The heart sounds, are they normal? Or are they really decreased? If they're decreased, we have to worry about blood and the pericardium. And then if we percuss the chest, is it tympanitic or is it dull? Yes. Đối với vùng cổ thì nếu theo thầy thì thầy sẽ gần như là những cái bệnh nhân chấn thương thì sẽ coi như là có chấn thương cột sống cổ, và thầy sẽ bất động cột sống cổ cho đến khi chúng ta có bằng chứng là không có chấn thương cột sống cổ. Bởi vì nếu không có cố định cột sống cổ thì chúng ta sẽ làm cho cái chấn thương nó xấu hơn khi mà có cái chấn thương cột sống cổ. Kế tiếp nữa đó là đối với cái đánh giá lồng ngực thì chúng ta xem coi bệnh nhân có dấu hiệu của tràn khí dưới da hay là không, hoặc là có dấu hiệu của đau khi mà thăm khám, khi sờ hay không, tăng công hô hấp, hoặc là nghe phổi coi âm tế bào có đều hai bên hay là không. Nếu một bên giảm âm tế bào có thể là có khí hoặc là có máu ở trong cái màng phổi đó. Nghe tiếng tim có bình thường hay là không, hay là giảm. Nếu tiếng tim giảm thì chúng ta có thể nghi ngờ đây có phải là một cái trường hợp tràn máu màng tim hay là không, và chúng ta cũng cần phải gõ xem coi cái màng phổi hai bên nó trong hay là nó đục trong có những cái tình huống mà chúng ta nghe cái âm tế bào nó không có đều. And is the abdomen distended? Is it tense like it would be if there were a lot of blood or fluid in there or air? Are there bowel sounds? There may not be because there's been trauma. Are there masses? Are there any masses? Is the organ, are the liver and spleen large, as in somebody who has an underlying other disease like lymphoma or something? Is there bruising of the skin, or is there tenderness? If they have any of these, we require other evaluation to be sure that there's not something else going on in the abdomen. And if the patient doesn't have pain, that does not eliminate an abdominal injury. Yes. Đối với thăm khám vùng bụng thì chúng ta xem coi cái bụng nó có căng, có chướng hay là không, có nghe được cái âm ruột hay là không. Bởi vì khi có chấn thương cái vùng bụng ruột thì có thể cái âm ruột, nhu động ruột nó sẽ mất. Sờ xem có cái khối gì ở trong ổ bụng hay là không, hoặc là lách và gan có lớn hay là không. Có thể nó lớn hay là do nó có bệnh nhân có cái bệnh lý nền gì đó trước đó làm cho cái gan nó lớn. Bệnh nhân có vùng da có bị bầm tụ máu hay là không, có đau khi mà sờ hay là không. Nếu bệnh nhân có những cái biểu hiện này của vùng bụng thì chúng ta cần những cái đánh giá sâu hơn. Và khi chúng ta thăm khám bệnh nhân thăm khám vùng bụng không có đau thì này cũng không có loại trừ được là bệnh nhân có chấn thương ở trong cái ổ bụng. We don't often do a rectal examination of patients, but if we have a suspicion that there may be a urethral or a penetrating rectal injury, we should do one, because if there's blood in the rectum, then there may be bowel injury. Or if we feel a prostate in a boy and it's higher than it normally is, we need to worry about a urethral injury. And if there's abnormal sphincter tone, we need to think about there being spinal cord injury. And vaginal injury, if the patient's having lower abdominal pain, it could be from a pelvic fracture or perineal laceration. We need to think about whether this patient has injury to the vagina. Yeah.
Đối với cái thăm trực tràng thì chúng ta không có thăm khám trực tràng một cách thường xuyên, ngoại trừ chúng ta nghi ngờ có cái chấn thương trực tràng hoặc là cái chấn thương niệu đạo. Thì khi chúng ta thăm khám trực tràng thì chúng ta thấy có máu đi theo gang tay, điều đó cũng có thể gợi ý đây là một cái chấn thương liên quan tới cái ruột. Cái tiếp nữa là nếu chúng ta thăm khám chúng ta thấy cái ở trẻ nam nó, chúng ta thấy cái tiền liệt tuyến nó lên cao, điều đó có thể là một cái dấu hiệu nghi ngờ của cái chấn thương niệu đạo, hoặc là cái trương lực cơ vòng nó bất thường, thì đây cũng là một cái dấu hiệu nghi ngờ của cái chấn thương cột sống. Chúng ta thăm khám chấn thương âm đạo thì có thể xảy ra khi đối với những cái chấn thương vùng bụng dưới, chẳng hạn như là gãy xương chậu, hoặc là những cái chấn thương liên quan tới cái vùng chậu. So what I'm really saying is that, well, we need to look for fractures, because fractures are often a site in which there can be a lot of blood in the muscle and continuous bleeding. So we need to palpate the entire bone for tenderness. Can they move the extremity normally? Are there pulses in the extremity? Because a patient might have a compartment syndrome, or do they have normal pulse, normal sensations in their legs? Which, if they don't, then we have to worry about either compartment syndrome or some nerve injury. And then a neurological examination, a Glasgow Coma score is always important. We need to do a sensory and motor examination and examination of the pupils and cranial nerves, and if possible, the patient's awake and can do it with us. And we need to repeat this neurologic examination frequently, because if they have some head injury, they may be perfectly well now. In a half an hour, they have marked increased intracranial pressure. Yes. Chúng ta cũng cần phải thăm khám tay chân để xem coi có gãy xương hay là không, và chúng ta cần phải sờ toàn bộ xương ở cái vùng tay và vùng chân xem nó có căng cứng hay là vận động, nó có phù nề hay là có bất thường về vận động hay là không. Chúng ta cần, bởi vì cái gãy xương thì cũng có nguy cơ mất máu một cái lượng lớn, chúng ta cần phải kiểm tra mạch và cảm giác của tay chân để phát hiện sớm cái hội chứng tràn ép khoang. Nếu chúng ta không có bắt được mạch, hoặc là bệnh nhân có mất cảm giác vận động ở cái vùng chi, thì đây là một cái dấu hiệu gợi ý của cái tràn ép khoang, hoặc là một cái tình trạng là tổn thương thần kinh gây dẫn đến cái rối loạn cảm giác vận động của bệnh nhân. Cái tiếp nữa đó là chúng ta cần phải thăm khám hệ thần kinh trung ương, chúng ta cần phải đánh giá thang điểm Dassault, thăm khám cảm giác và vận động của toàn thân, thăm khám cái soi đồng tử, cũng như là khám các dây thần kinh sọ não nếu có. Và cái việc thăm khám hệ thần kinh trung ương này cần phải lặp đi lặp lại để phát hiện những sự thay đổi, bởi vì có thể cái chấn thương sọ não ngay cái lúc mà chúng ta khám đó nó bình thường, tuy nhiên sau đó 30 đến 60 phút mới bắt đầu có hiện tượng tăng áp lực nội sọ, thì bệnh nhân mới có cái biểu hiện của thần kinh trung ương. Now, has there been a blow to the trunk or the abdomen? Because most patients with liver trauma have a history of having been struck in the abdomen or the chest. And most of them have pain. And the injuries can either be low velocity or high velocity. The low velocity injuries are from falls, from sports injuries such as football or gym equipment, bicycles, skateboards. And the high velocity ones are usually from motor vehicles or motorcycles, or falls from a height, as we discussed previously. And these injuries, and the high velocity injuries, are much more severe usually, and they're the leading cause of death in children who are less than a year of age. Go ahead. Yes. Chúng ta cần hỏi cái tiền sử liên quan tới chấn thương, tức là có những cái bằng chứng gì về cái việc chấn thương, cái lực vào ở cái thân của bệnh nhân hoặc là vùng bụng của bệnh nhân, ở những cái đặc biệt là những cái bệnh nhân mà chấn thương gan thì thường liên quan tới cái tiền sử là có đụng hoặc là cái chấn thương ở cái vùng bụng, và cái đau thì cũng rất là hay gặp trong cái tình huống chấn thương bụng.
chấn thương thì có hai cái cơ chế chấn thương. Một là chấn thương liên quan tới cái vận tốc thấp thôi, chẳng hạn như là chúng ta té, hoặc là chúng ta chấn thương do thể thao như là chúng ta chơi bóng đá, hoặc chúng ta tập gym, hoặc là chúng ta đi xe đạp, hoặc là chúng ta lướt sóng, hoặc là chấn thương với cái tốc độ cao như là chấn thương do tai nạn xe hơi, té từ cái độ cao rất là cao. Thì cái chấn thương với cái tốc độ cao thì chấn thương này nó nguy hiểm và nó nặng nề hơn so với cái chấn thương cái tốc độ thấp. Và cái chấn thương tốc độ cao là cái nguyên nhân dẫn đến tử vong hay gặp ở những cái đứa trẻ dưới 1 tuổi. And the liver is usually relatively larger in young children. And if they have hepatomegaly for some reason, then it doesn't take much force to injure the liver. Và cái gan ở trẻ nhỏ thì lớn hơn so với cái gan ở người lớn, khi so với tỷ trọng của so với cơ thể, do đó chỉ cần một cái lực nhỏ thôi, chấn thương vùng bụng ở trẻ nhỏ thì cũng có cái nguy cơ tổn thương gan rồi. So, how do we assess somebody who may have a liver injury? Well, measuring aspartate aminotransferase or alanine aminotransferase may help some, but it's not very useful most of the time. But if it's above 90, the ALT is above 90, or the AST is above 120, we can that may help us. Okay. Yes. Chúng ta đánh giá cái cận lâm sàng và những cái cận lâm sàng giúp theo dõi cũng như là chẩn đoán. Đầu tiên đó là cái men gan như là AST, ALT. Thì thật ra cái men gan nó chỉ giúp ích một phần rất là nhỏ thôi, và hầu hết các cái trường hợp nó cũng không có cái giá trị lắm trong cái việc chẩn đoán. Tuy nhiên nếu cái men gan ALT từ trên 90 trở lên, hoặc là AST trên 120 trở lên, thì đây là một cái ngưỡng là để nghĩ đến là có cái chấn thương gan. The gold standard for finding a liver injury is a CT scan. And it identifies about 90% of liver injuries in hemodynamically stable children. Excuse me. But we need to remember that CT scans have been associated with an increase in cancer of the brain, leukemia, and they occur in about 1 in 1,000 studies in some studies of 5-year-old patients. But unfortunately, you and I will never know that because they don't occur for 20 years on average. So we'll never see that patient again in 20 years. And it's much more common with repeated CT scans. Cái tiêu chuẩn vàng để chẩn đoán chấn thương gan đó là chúng ta chụp CT scan có cảm quang. CT scan thì giúp chẩn đoán khoảng 90% các cái trường hợp chấn thương gan, thậm chí ở những cái bệnh nhân mà huyết động ổn định. Tuy nhiên cái CT scan thì có sử dụng tia X, cho nên có cái nguy cơ cho bệnh nhân, chẳng hạn như là nguy cơ ung thư, nguy cơ cái khối u ở não, hoặc là nguy cơ bệnh bạch cầu cấp xảy ra ở khoảng 1 trên 1.000 các cái trường hợp trẻ dưới 5 tuổi mà được chụp CT scan. Và cái điều này, cái nguy cơ này nó xảy ra rất là trễ, tức là phải 20 năm sau khi chụp CT scan thì nó mới xảy ra, và chúng ta cũng không có theo dõi bệnh nhân sau 20 năm đó, cho nên là chúng ta cũng không có biết rõ chính xác cái điều này. Và cái việc chụp CT scan lặp đi lặp lại thì cái nguy cơ này nó sẽ cao hơn. But if we need to get a CT scan, then we need to do it. But use the lowest dose of radiation possible that will give us the information that we want. Yes. We can also do a fast scan, which is a rapid ultrasound evaluation of the abdomen and the thoracic cavity. But a fast scan by itself picks up liver injury about 50% of the time. A physical examination, you can find it about 40% of the time. But if you combine a fast scan with a physical examination and an ALT or AST, then you have 97% sensitivity and 95% specificity in adults. And while this has not been studied in children, it's probably the same in children. So the three together are much better than any one alone. Yes.
Tuy nhiên nếu chúng ta cần chụp CT scan thì chúng ta cũng phải chụp thôi. Tuy nhiên và khi chụp thì chúng ta nên sử dụng cái lượng cái TX thấp nhất có thể mà chỉ giúp cho chẩn đoán có cái hình ảnh tốt là được. Chúng ta thực hiện cái siêu âm đánh giá nhanh, cái FAST, thì cái siêu âm đánh giá nhanh chúng ta đánh giá cho cái khoang bụng cũng như là cho cái lồng ngực. Nếu chúng ta thực hiện cái siêu âm FAST này thì chúng ta có một mình cái FAST thôi thì khả năng phát hiện cái chấn thương gan là khoảng 50%. Chúng ta thăm khám lâm sàng thì chúng ta có khả năng phát hiện cái chấn thương gan khoảng 40%. Tuy nhiên nếu chúng ta kết cả ba cái, vừa cái siêu âm FAST, vừa cái đánh giá lâm sàng cộng với cái xét nghiệm ALT và AST thì chúng ta có khả năng chẩn đoán cái chấn thương gan với cái độ nhạy là 97% và cái độ chuyên là 95% ở người lớn. Cái này thì chưa được chứng minh ở trẻ em. Tuy nhiên thầy nói là cái điều này cũng đúng đối với trẻ em, tức là nếu chúng ta phối hợp ba thứ, chúng ta siêu âm FAST, chúng ta thăm khám lâm sàng cộng với cái dấu hiệu của ALT, AST tăng thì chúng ta có thể chẩn đoán cái chấn thương gan 97% độ nhạy và 95% độ chuyên. How do we manage it? Well, in the past, we looked at the CT scan to see how serious the injury was, and the care was based on that. And we've talked about that previously. Yeah. But the way it's really managed at the present time is by the physiologic status of a patient, not by the imaging findings. So, is the patient stable hemodynamically? Are they having continuing bleeding? This is much more important than anything we can see on the CT scan. Yes. Now, the imaging of the CT scan may be helpful in the diagnosis of and looking at the physiologic status, but it's really the patient's physiologic status that directs the therapy. Yes. Về cái điều trị chấn thương gan thì trước đây người ta dựa vào cái hình ảnh chấn thương của gan trên CT scan để quyết định các phương pháp điều trị. Tuy nhiên ngày nay thì người ta không có dựa vào cái hình ảnh để quyết định các phương pháp điều trị, mà người ta dựa vào cái tình trạng sinh lý của bệnh nhân, tức là cái bệnh nhân này huyết động có ổn định hay là không, hay là cái tình trạng chảy máu có tiếp diễn hay là không. Và đây cái tình trạng huyết động cũng như là tình trạng chảy máu có tiếp diễn hay là không là cái yếu tố quan trọng hơn để quyết định cái can thiệp điều trị so với cái hình ảnh CT scan. Cái hình ảnh CT scan cũng hữu ích trong cái việc đánh giá cái mức độ chấn thương và nó là một cái thêm vào trong cái điều trị bệnh nhân. Tuy nhiên không phải là cái quyết định cái phương pháp điều trị bệnh nhân. Cái đặc điểm lâm sàng của bệnh nhân mới là cái phương pháp quyết định cái cách điều trị cho bệnh nhân. So, non-operative management is what is very common. In fact, it's standard of practice to not do surgery on these patients. Only about 3% of them will go to surgery because of their liver injury. But they may go to surgery because they have other abdominal injuries, such as bowel, kidney, bladder, ureters, pancreas, or they may have a fracture or bleeding into their leg or some other such thing. So they may require surgery. And then we're going to have to deal with the problems that are associated with the liver, plus the other problem. And some patients will present after 48 hours with pain, pleural effusions, and re-injury. But that's not very common. Yes. Chúng ta điều trị bảo tồn và đối với những cái trường hợp mà bệnh nhân ổn định, đây là một cái chấn thương bụng kín thì điều trị bảo tồn là một cái phương pháp điều trị khá phổ biến. Ngày nay thì người ta ít có can thiệp phẫu thuật đối với cái trường hợp chấn thương gan mà huyết động ổn định cũng như là đây là một cái chấn thương kín. Ngoại trừ một số cái trường hợp thì người ta can thiệp phẫu thuật, tỷ lệ phẫu thuật nó dưới 30%. Tức là ngoài cái chấn thương gan ra chúng ta còn có chấn thương các cái tạng khác ở trong cổ bụng nữa, chẳng hạn như là có tổn thương ruột, có tổn thương bàng quang, có tổn thương niệu quản, có tổn thương tụy, hoặc là cái tình trạng chấn thương này nó đến
ở cái giai đoạn muộn trên 48 giờ sau khi chấn thương, bệnh nhân có xuất hiện như là đau, có cái tràn dịch, tràn máu màng phổi và có cái biểu hiện của cái chấn thương lại thì người ta mới can thiệp phẫu thuật. It's hard to know, to have a good definition for hemodynamic stability, because there just isn't one. Because their two children have different blood pressures, heart rates, and breathing rates, depending on what their age is. So it's hard to come up with one definition. But the judge, so that makes our judgment of the patients while we're evaluating them very important, because that's what's going to decide whether we're going to operate or not operate on this patient, whether we're going to give blood or not give blood, etc. And so what are the guidelines for operative versus non-operative management? Well, if you have adequate vital signs and no evidence of continued bleeding, that's non-operative. If you've given 20 milliliters of saline twice and they're stable, then you can observe them. But you need to type and screen them for blood, because you don't know if they're going to bleed in an hour or 2 hours or 5 hours. And we need to measure vital signs frequently and probably get a hemoglobin every 6 hours. So let's go with that. Yes. Tuy nhiên cái định nghĩa như thế nào là cái huyết động ổn định ở trẻ em thì gần như là không có, bởi vì trẻ em cái trạng mạch, huyết áp và cái nhịp thở của nó thay đổi dựa theo cái lứa tuổi. Tuổi nhỏ, trẻ sơ sinh thì khác, trẻ giống như khác, trẻ lớn là khác nữa, do đó rất là khó để có một cái định nghĩa chung về cái huyết động không ổn định cho trẻ em. Và cái việc quyết định là ổn định hay là không ổn định cần có cái sự phân tích lâm sàng rất là cẩn thận của cái người đánh giá bệnh nhân. Về cái hướng dẫn cho cái việc mổ hay là không mổ thì nó phụ thuộc vào những cái vấn đề sau. Tức là đầu tiên đó là cái dấu hiệu sinh tồn của đứa trẻ có bình thường so với cái độ tuổi hay là không. Bệnh nhân không có cái bằng chứng của cái việc chảy máu tiếp tục sau khi hồi sức thông qua cái việc là nếu chúng ta bolus 20 ml dung dịch đảng trương 2 lần mà cái huyết áp của bệnh nhân với mạch nó ổn định, sau đó thì chúng ta có thể điều trị bảo tồn, và chúng ta cần phải theo dõi cũng như là cần phải tầm soát liên tục cái bệnh nhân này. Chúng ta cần phải theo dõi dấu hiệu sinh tồn một cách thường xuyên cũng như là xét nghiệm hemoglobin mỗi 6 giờ. And again, there's no single test that will predict the need for transfusion or for surgery. So you have to put all the information together to make those decisions. Và chúng ta cũng không có bất kỳ một cái xét nghiệm đơn lẻ nào và giúp chúng ta tiên đoán được cái nhu cầu truyền máu cũng như là cái nhu cầu cần phải can thiệp ngoại khoa dựa vào chỉ một cái cận lâm sàng mà thôi. Chúng ta cần phải phối hợp với nhau. So I said we should check hemoglobin at 6 hours. If the patient's stable and on the ward, not in the ICU, we can check it probably 6 hours after injury. If it's still stable, then we probably don't need to repeat it every 6 hours. But if the hemoglobin is below 7 grams or below, and the patient is stable, then we probably should check it again. Because remember, when you have a hemoglobin of 7, you have half the oxygen content in your blood that you normally would have sitting here right now. So it's about almost 10 cc's per 100 milliliters of blood. You have to remember that the heart requires 12 cc's per 100 milliliters of blood every minute. So that's more than we have. So the body has to steal oxygen and perfusion from somewhere else to meet that demand. Yeah. And the lower our hemoglobin gets, the more the heart has to work in order to provide enough oxygen to itself. Yeah. So if we get to 7, we need to think about transfusing the patient. Okay. Yes.
Sorry, I don't understand at this point. We check hemoglobin 6 hours later. If hemoglobin is stable, we reduce the time If to the check. patient is on the ward, not in the ICU, then if Yeah. we can check it in 6 hours and be stable, we don't need to do it. Yes. Repeat it Yes. unless something changes. Yes. And then did you get the part about the 7 grams of hemoglobin? Okay, I don't understand. Về cái việc mà theo dõi cái hemoglobin, nếu bệnh nhân nằm tại ICU thì chúng ta theo dõi hemoglobin mỗi 6 giờ. Tuy nhiên nếu bệnh nhân mà đang nằm ở trên trại á, thì chúng ta kiểm cái hemoglobin sau 6 giờ. Nếu mà cái giá trị hemoglobin sau 6 giờ này so với trước nó không có thay đổi gì nhiều, có nghĩa là bệnh nhân ổn định, thì cái tần số kiểm tra của chúng ta sẽ giảm đi, tức là chúng ta phải kéo dài cái thời gian để xét nghiệm cái hemoglobin ra. Về về truyền máu thì chúng ta cần truyền máu để nâng cái hemoglobin nó trên 7 gram trên decilit đối với cái bệnh nhân ổn định. Bởi vì nếu mà hemoglobin dưới 7 gram trên decilit thì chúng ta sẽ không có đủ cái sức chứa oxy để cung cấp oxy cho mô. Với cái hemoglobin từ 7 gram trên decilit trở lên thì cái sức chứa oxy nó là 9.62 ml oxy cho 100 ml máu. Thì đây là một cái sức chứa oxy cung cấp cho cái mô đối với cái mô bình thường. Tuy nhiên chúng ta biết là cái tim của chúng ta cần đến 12 ml oxy trong 100 ml máu, do đó nó sẽ có cái hiện tượng là cướp máu của các cái cơ khác, ưu tiên cho tim. Vì vậy chúng ta cần phải truyền máu cho bệnh nhân để giữ cái hemoglobin ít nhất là 7 gram trở lên để đảm bảo cái cung cấp oxy cho mô. Nếu không thì tim nó sẽ cướp máu ở những cơ quan khác, từ đó dẫn đến cái thiếu máu, thiếu oxy mô ở những cái cơ quan khác trong cơ thể. So we always put these patients to bed and keep them there, but there's no evidence that prevents bleeding. But we need to do it if there's ongoing bleeding or they're in the ICU until the bleeding stops and the vital signs are stable. Because if the patient's continuing to bleed and they stand up, they may faint and hurt themselves, hurt their head or something else. And there are a few patients who have re-bleeding once their bleeding has stopped, and so late bleeding is rare in children. And there's a possibility of re-bleeding if you have a flush on CT scan. So you inject some dye on CT scan and it's outside of the blood vessels. Yes. That there's an increased chance with that. If they've had a handlebar injury, that is, they've fallen on the handlebars. If they have another solid organ that's injured, like the pancreas, then there's an increased possibility of their bleeding late. But most of these patients, when they're discharged, they can have a regular diet, minimal abdominal pain, and ambulation if they have normal vital signs. Trong cái điều trị bảo tồn thì có cái vấn đề là bệnh nhân nên nghỉ ngơi tại giường. Nghỉ ngơi tại giường thì không có giúp ngăn chặn cái việc chảy máu. Tuy nhiên nếu mà bệnh nhân có cái chảy máu tiến triển hoặc là có cái dấu hiệu sinh tồn mà không có ổn định, đang mất máu mà bệnh nhân ngồi dậy, bệnh nhân đứng dậy đi, thì có cái nguy cơ là bệnh nhân sẽ bị té. Và khi té như vậy thì sẽ chấn thương các cái cơ quan khác liên quan tới cái việc té ngã này. Và do đó nên bệnh nhân nên nằm nghỉ tại giường để ngăn chặn cái việc té ngã này, chứ không có phải là giúp cho ngừng chảy máu. Về cái thời gian nằm viện thì bệnh nhân có cái nguy cơ là sẽ chảy máu lại sau khi cái tình trạng chạy ổn định. Tuy nhiên đối với trẻ em thì cái việc chảy máu lại ở cái giai đoạn muộn thì hiếm gặp. Và những cái trường hợp mà có cái nguy cơ chảy máu lại đó là chúng ta thấy có cái hiện tượng thoát mạch trên CT scan có chất cản quang, tức là chúng ta chụp hình CT scan có chất cản quang, chúng ta thấy là cái chất cản quang này nó thoát ra khỏi lòng mạch trên cái hình CT scan. Hoặc là những cái đứa trẻ nó chấn thương do nó té hoặc là đập vào trong những cái tay lái xe, hoặc là cái chấn thương nó có chấn thương liên quan tới một cái tạng đặc khác nữa, chẳng hạn như là chấn thương tủy. Và khi trẻ xuất viện thì trẻ ăn uống lại bình thường, đau bụng thì cũng sẽ ít đi.
và trẻ có thể vận động, có cái dấu hiệu sinh tồn bình thường. Now, there are a group of patients who don't respond to the non-operative management. So they have abnormal vital signs after you've given them 2 doses of 20 cc's per milliliters per kilo of saline and given them 10 to 20 milliliters per kilogram of blood. These patients frequently need some other treatment. So, but we need to be sure that they're not bleeding someplace else. Like, it might not be the liver, it might be the leg where they're bleeding in the muscle or someplace else. Yes. But if they're not stable after giving them blood, consider interventional radiology and embolization if you can know where the bleeding site is, so you can know where the bleeding site is. Okay? Yeah. Yes. Đối với cái chấn thương gan mà cái tình trạng chảy máu vẫn còn tiếp diễn, đây là những cái tình trạng mà không có đáp ứng đối với điều trị bảo tồn, thì những cái dấu hiệu mà giúp chúng ta tiên đoán cái không có đáp ứng với điều trị bảo tồn, tức là cái sinh hiệu của bệnh nhân vẫn còn bất thường sau khi chúng ta truyền một cái thể tích dung dịch tinh thể là 20 ml per ký trong 2 lần, tức là tổng cộng là 40 ml per ký, hoặc là chúng ta truyền máu với cái lượng 10 đến 20 ml per ký nhưng mà sinh hiệu của bệnh nhân vẫn không có ổn định. Và những cái bệnh nhân này thì hầu hết sẽ cần một cái can thiệp khác, chứ không có phải chỉ đơn thuần là điều trị bảo tồn nữa. Tuy nhiên chúng ta cần phải loại trừ những cái nguyên nhân chảy máu từ cái nguồn khác, và không phải là từ gan, có thể là chảy máu do cái chấn thương hay gãy xương ở cái vùng chân hay gì đó. Và nếu bệnh nhân vẫn không có ổn định sau khi chúng ta đã truyền máu thì có thể xem xét chúng ta can thiệp vào mạch để làm tắc mạch nếu mà chúng ta thấy rõ cái điểm chảy máu. And patients with liver injuries may have coagulopathy, either from the injury to the liver or because we've given them so much crystalloid that they've diluted out their clotting factor, so they don't clot well. Yes. So, and then if they're still bleeding, we need to consider a massive transfusion protocol, which we'll talk about the next time, not this time. Yes. Và chúng ta cần phải ghi nhớ là những cái bệnh nhân này có thể có cái nguy cơ rối loạn đông máu, và rối loạn đông máu này có thể là do cái chấn thương gan làm ảnh hưởng tới cái việc tổng hợp cái yếu tố đông máu của bệnh nhân, hoặc là do chúng ta truyền cái dung dịch tinh thể nhiều quá làm pha loãng máu và các yếu tố đông máu, do đó bệnh nhân sẽ có cái vấn đề về cái rối loạn đông máu. Khi mà chúng ta có cái rối loạn đông máu thì chúng ta hoặc là truyền máu, chúng ta cần xem xét cái protocol truyền máu có lượng lớn. Cái protocol truyền máu có lượng lớn thì thầy sẽ dạy trong cái lần kế tiếp, trong cái bài này thì không có dạy cái này nữa. So, as I said, failure for non-operative management is uncommon. It's less than 3% of its injuries. And it occurs, if they fail, it occurs early in children. Children, and about 87% of them are less than 24 hours. And adults, it's 48 or 72 hours or more. And what they have is shock and bleeding. And the risk factors for failure are usually a high injury severity score, a low Glasgow coma score when they present to the hospital, a higher organ injury grade, and if they've injured multiple organs, and the older age of the patient, the pediatric patients, so teenagers are more likely to fail than young children are. Về cái thất bại của cái điều trị bảo tồn mà cần phải can thiệp khác thì cái này nó cũng không có hay gặp lắm, chỉ dưới 33%, và thường xảy ra ở cái giai đoạn sớm ở trẻ em. So với người lớn thì trẻ em xảy ra ở cái giai đoạn trong vòng 24 giờ đầu, trong khi đó là người lớn là xảy ra ở cái giai đoạn là sau 24 giờ. Thì những cái bệnh nhân này thường sẽ có cái biểu hiện là sốc và có chảy máu tiếp diễn. Những cái yếu tố nguy cơ mà tiên đoán cho cái việc điều trị bảo tồn thất bại đó là cái thang điểm chấn thương nó lớn, có cái thang điểm Glasgow lúc nhập viện là thấp, cũng như là có cái thang điểm chấn thương tạng cao,
hoặc là những cái đây là một cái trường hợp chấn thương đa tạng, hoặc là những cái đứa trẻ mà ở tuổi trưởng thành thì cái nguy cơ điều trị thất bại cao hơn so với những cái đứa trẻ tuổi nhỏ. So what can we do if we have bleeding? Well, one of the things we can do is go to have the radiologist embolize blood vessels so they stop bleeding. But it's rarely needed, actually, and not very commonly used in children. If there's non-operative failure occurs in about 22% of patients who have extravasation of contrast outside the vessel. Okay, but only about 6.5% of those go to embolization. So it's usually used if we have both extravasation of the dye and clinical signs of continued bleeding. And then we have to go to radiology to do this. Yes. Về cái việc can thiệp nội mạch để làm tắc mạch điều trị cái chảy máu thì cái này cũng ít có thực hiện, đặc biệt ít khi cần, đặc biệt là ở cái chấn thương gan do trẻ em. Cái tần suất mà điều trị nội khoa thất bại là khoảng 22% với những cái trường hợp là trên hình CT scan có hình ảnh thoát mạch, và chỉ 6.5% trong các cái trường hợp này là được điều trị bằng cái can thiệp tắc mạch là nội mạch mà thôi. Thì cái can thiệp tắc mạch nội mạch thì thường được thực hiện khi mà bệnh nhân có cả hai thứ, một là có cái hình ảnh thoát cái chất cản quang trên CT scan và có cái dấu hiệu lâm sàng của cái chảy máu đang tiến triển, thì chúng ta sẽ đưa bệnh nhân đi làm can thiệp nội mạch. But there are complications associated with embolization. They can have pain because you have areas of the liver that die because they don't have any blood flow. You can have contrast-induced renal injury. You can actually cause more bleeding sometimes because you get backup of pressure and it bleeds. You have intra-abdominal abscesses. You have bile leaks, hepatic injury, necrosis. And in small children, when you put the femoral catheter in, you can actually injure the femoral artery. And then the major problem is that we have to transport the patient to radiology. If the patient is in shock or having heavy bleeding, we probably ought to not do that. We need to stabilize them beforehand or take them to surgery and then consider the embolization when the patient is stable, or consider the patient. If he's not going to surgery, consider the embolization when the patient is stable. Yes. Về cái biến chứng sau khi chúng ta làm can thiệp nội mạch thì chúng ta bơm một cái lượng thuốc cản quang khá là lớn vào trong cái vùng ở cái gan này, thì nó có cái nguy cơ là gây cho bệnh nhân đau, có cái nguy cơ tổn thương thận do cái thuốc cản quang, có nguy cơ là chảy máu hoặc là tạo cái khối áp xe ở trong cái ổ bụng, có nguy cơ là rò mật, có cái nguy cơ là hoại tử gan do chúng ta tắc mạch máu, những cái mạch máu nuôi cái gan mô gan bình thường này. Đối với trẻ nhỏ thì khi chúng ta đặt cái catheter vào trong cái động mạch đùi để chúng ta làm can thiệp nội mạch thì có cái nguy cơ tổn thương cái động mạch đùi. Cái điều quan trọng là những cái bệnh nhân mà đang trong tình trạng sốc hoặc là cái huyết động không có ổn định với cái chảy máu có lượng lớn thì rất là khó để có thể di chuyển bệnh nhân lên trên DSA để mà chụp can thiệp nội mạch. Thì những cái bệnh nhân mà đang trong cái tình trạng huyết động không ổn định thì thường người ta sẽ xem xét phẫu thuật, chỉ xem xét can thiệp nội mạch khi mà chúng ta đã hồi sức cái tình trạng huyết động ổn định rồi chúng ta mới can thiệp nội mạch, còn không nếu bệnh nhân đang sốc, đang huyết động không ổn định thì ta xét là can thiệp nội khoa luôn. And what about surgery? Well, surgery is not necessary most of the time, but if you're treated in an adult trauma center, the outcomes are worse. If you have complex liver injury, especially if there's injury of the vena cava. So the primary goal to stop the bleeding, sometimes if the bleeding is massive, then you may just have to go in and do damage control. And so what you're trying to do is control the bleeding sites by packing the liver and then take them back to the ICU and continue resuscitation until they're stable and the
bleeding has stopped, then you can return to surgery when they're hemodynamically stable and metabolically stable, usually in 24 or 48 hours. Yes. And so go ahead with that. And then Yes. Về cái can thiệp ngoại khoa thì thường xảy ra cũng ít có gặp, và thường cái can thiệp ngoại khoa này được điều trị ở cái trung tâm chấn thương mà dành cho người lớn. Thì nếu như đứa trẻ nó được điều trị ở cái trung tâm chấn thương dành cho người lớn trải qua phẫu thuật thì cái kết cục của nó sẽ xấu hơn, và do cái tình trạng chấn thương này nó là một cái chấn thương phức tạp, và đặc biệt là cái chấn thương này nó thường có kèm với cái tổn thương tĩnh mạch chủ dưới nữa, do đó cái kết cục của nó sẽ không có được tốt. Và cái can thiệp ngoại khoa thông thường thì người ta thực hiện để kiểm soát cái nguy kịch, có nghĩa là người ta kiểm soát cái điểm chảy máu mà rõ ràng. Nếu mà thấy điểm chảy máu rõ ràng thì người ta sẽ kiểm soát cái điểm chảy máu rõ ràng, hoặc là người ta sẽ nhét gạt những cái dụng cụ gì đó vào trong cái vùng gan mà đang chảy máu để cho cầm máu tại chỗ này, và sau đó người ta đóng bụng lại và chuyển bệnh nhân ra ICU tiếp tục hồi sức. Sau đó khi tình trạng huyết động ổn định cũng như là tình trạng chuyển hóa ổn định thì người ta sẽ mổ lần thứ hai để điều trị triệt để. Thì thông thường mổ lần thứ hai thì sẽ xảy ra sau 24 đến 72 giờ sau cái mổ lần đầu tiên để kiểm soát cái tình trạng nguy kịch của bệnh nhân. And then there's we need to treat or prevent and treat the lethal triad. Now, what is that? It's hypothermia, acidosis, and coagulopathy. And when patients get those, they have a marked increase in mortality because they have a decrease in cardiac output. And so the goal is to control the bleeding and stabilize the patient with damage control and prevent this from occurring. And then occasionally we have to do a total vascular occlusion. It's not very commonly necessary, but as you can predict, there are marked hemodynamic changes. Yes. Và cái mục tiêu của cái giai đoạn mà điều trị kiểm soát cái tình trạng mất máu nặng này là chúng ta ngăn ngừa cũng như là điều trị cái tam chứng đe dọa tính mạng, tức là tam chứng tử vong, thì gồm có là hạ thân nhiệt, có toan chuyển hóa và có rối loạn đông máu. Khi chúng ta hồi sức một bệnh nhân mà mất máu khối lượng lớn, chúng ta để xảy ra ba cái vấn đề này thì cái nguy cơ tử vong của bệnh nhân nó sẽ cao hơn, bởi vì ba cái yếu tố này nó sẽ dẫn đến giảm cái cung lượng tim, từ đó giảm cung cấp oxymo, gây suy đa cơ quan và gây tử vong. Chúng ta phải kiểm soát cái tình trạng chảy máu và ổn định cái tình trạng của bệnh nhân. Đôi khi chúng ta cần phải kẹp mạch máu toàn bộ, thì những cái slide sau thầy sẽ có cái kẹp mạch máu toàn bộ thì sẽ nói rõ hơn. Tuy nhiên cái này thì rất là hiếm khi cần thiết, mà nếu làm cái này thì chúng ta sẽ có sự thay đổi về huyết động rất là dữ dội, bởi vì chúng ta sẽ mất một cái tiền tải rất là lớn. So if they are going to do total vascular occlusion, they clamp the venous system and the arterial system frequently to the liver. Yes. And so that takes away all of your venous return from the lower body, and you have a sudden loss of preload. So they develop hypotension, frequently decreased cardiac output, acidosis, hypoxemia, and we need to treat that with fluid and vasopressors. But it's really important that we not give too much fluid, because when they give us back all of this blood, if we've given a lot of fluid, then they're going to be overloaded and in heart failure. Yeah. Yes. So it's sometimes difficult to give the right amount, and so vasopressors are really helpful in this situation. Yes. And the other thing that we frequently get with reperfusion is acidosis, because this body has been acidotic for as long as this was grass-fed, and as a consequence, we're giving a sudden load of acid back to the heart. Yes. This is just like a liver transplant. Yes. Okay? Yes. Đối với cái kiểm soát mạch máu toàn bộ thì chúng ta nhìn trên hình, chúng ta thấy là người ta sẽ kẹp cái tĩnh mạch chủ dưới ở cái vùng ở phía trên và phía dưới của gan, thì như vậy sẽ kiểm soát toàn bộ mạch máu gan, cũng như là người ta sẽ kẹp cái rốn gan. Thì với cái kẹp mạch máu này thì chúng ta mất
hoàn toàn cái lượng máu từ tĩnh mạch chủ dưới về tim, do đó chúng ta sẽ mất một cái lượng lớn tiền tải, dẫn đến tụt huyết áp, dẫn đến giảm cung lượng tim, dẫn đến toan chuyển hóa do cái thiếu máu cơ thể, dẫn đến giảm oxy máu. Và chúng ta điều trị cái này bằng truyền dịch cũng như là sử dụng thuốc vận mạch. Tuy nhiên khi chúng ta truyền dịch thì chúng ta cần lưu ý là chúng ta không nên truyền dịch quá nhiều, bởi vì chúng ta truyền dịch quá nhiều mà ở cái giai đoạn người ta mở kẹp đó, một cái lượng lớn dịch nó sẽ về cơ thể, từ đó sẽ dẫn đến cái hiện tượng quá tải khi chúng ta tái tướng máu. Do đó chúng ta cần truyền dịch một cái lượng vừa phải thôi. Và ở cái giai đoạn này chúng ta sử dụng thuốc vận mạch thì rất là tốt ha, vừa truyền dịch một cái lượng vừa phải cộng với thuốc vận mạch để chúng ta giữ được cái huyết áp của bệnh nhân. Kế tiếp là khi kẹp thì chúng ta sẽ có cái giai đoạn xả kẹp. Thì cái giai đoạn xả kẹp đây là một cái giai đoạn tái tứ máu. Tái tứ máu này chúng ta có hai hiện tượng. Một là chúng ta có một cái lượng lớn thể tích tuần hoàn từ cái tĩnh mạch chủ dưới sẽ trở về tim, sẽ có nguy cơ quá tải thể tích tuần hoàn. Cái thứ hai nữa là chúng ta máu ở cái vùng này là một cái máu mà trong suốt một cái thời gian dài kẹp bị chuyển hóa yếm khí, do đó ở trong đây có rất là nhiều cái chất gây độc cho cơ thể, và khi nó quay trở về tuần hoàn thì chúng ta có cái nguy cơ là toan chuyển hóa, cũng như là có cái nguy cơ là rối loạn điện giải và ảnh hưởng đến cái khả năng co bóp của tim. So, in summary then, for the American Pediatric Surgery Association, this is what their guidelines are. So on admission, do they have abnormal vital signs after initial volume resuscitation or not? And that helps you decide what's going to happen to this child. In the ICU, they usually have bed rest until their vital signs are normal. They get labs every 6 hours until the vital signs are normal. And they're NPO until their vital signs are normal and the hemoglobin's stable, because you don't know whether you're going to have to go to the operating room or not. And then if they go to the ward, there usually are no restrictions to their ambulating there, but then get a CBC about 6 hours after the injury, and they can have a regular diet because there's not likely that they're going to go anywhere else. Yes. Về cái hướng dẫn của cái Hiệp hội Ngoại khoa Hoa Kỳ về cái chấn thương, Hiệp hội chấn thương Hoa Kỳ ở trẻ em, thì đối với trường hợp chấn thương lách và gan thì chúng ta có 4 cái. Một là nhập ở đâu, bệnh nhân cần nhập ICU nếu như mà có cái dấu hiệu sinh tồn bất thường sau khi chúng ta đã truyền dịch, tức là 2 lần 20 ml bạc túy dung dịch tinh thể. Tại ICU thì bệnh nhân phải nằm nghỉ tại giường cho đến khi dấu hiệu sinh tồn ổn định. Chúng ta cần phải theo dõi cái hemoglobin mỗi 6 giờ cho đến khi tình trạng bệnh nhân ổn định. Bệnh nhân cần phải nhịn ăn, bởi vì chúng ta biết là trong cái giai đoạn sinh hiệu không có ổn định đó, bệnh nhân có thể cần phải can thiệp ngoại khoa bất cứ lúc nào. Do đó bệnh nhân trong cái giai đoạn này cần phải cho nhịn ăn uống. Bệnh nhân có thể nhập khoa lầu trại nếu mà tình trạng bệnh nhân ổn định, và tại cái lầu trại thì không có hạn chế về cái việc bệnh nhân vận động. Chúng ta theo dõi xét nghiệm công thức máu có lúc nhập viện. Sau đó 6 giờ nếu tình trạng ổn định, thì lần trước thầy nói nếu tình trạng ổn định thì chúng ta có thể giãn cách cái thời gian theo dõi cái hemoglobin ra. Về cái ăn uống thì bệnh nhân có thể ăn uống bình thường nếu mà bệnh nhân nằm ở trên lầu trại. So transfusion for unstable vital signs after you've given 20 cc's per kilo bolus twice to this patient. The hemoglobin's less than 7 and you've given blood, still unstable. Signs of ongoing or recent bleeding. Then you can either do angioembolization, or you might think about going to surgery. But the signs, so with embolization, the signs of ongoing bleeding despite packed cell transfusion. It's not indicated if you only have a blush on the admission CT scan after you've injected dye, if the vital signs are stable. Operative exploration occurs usually when it's unstable vital signs after you've given packed red blood cells and you continue to have evidence of bleeding and
consider massive transfusion protocol, and we'll talk about that the next time. Yes. Về các cái phương pháp điều trị thì chúng ta cần phải truyền dịch truyền máu. Nếu như mà bệnh nhân dấu hiệu sinh tồn không ổn định sau khi chúng ta bolus 2 lần 20 ml bạc ký dung dịch tinh thể thì chúng ta xem xét truyền máu vào các chế phẩm của máu, hoặc là nếu như hemoglobin của bệnh nhân dưới 7 gram thì chúng ta truyền máu cho đến khi tình trạng chảy máu ổn định, hoặc là bệnh nhân có dấu hiệu của cái tình trạng chảy máu diễn tiến hoặc là có tình trạng chảy máu lại thì chúng ta truyền máu vào các chế phẩm của máu. Kế tiếp nữa là chúng ta khi nào thì làm can thiệp nội mạch. Chúng ta làm can thiệp nội mạch khi bệnh nhân có dấu hiệu chảy máu tiến triển, mặc dù bệnh nhân đã được truyền máu và các cái chế phẩm máu. Chúng ta không có chỉ định can thiệp nội mạch chỉ vì chúng ta thấy có cái hiện tượng thoát mạch ở trên CT scan mà dấu hiệu sinh tồn của bệnh nhân ổn định, cũng như là bệnh nhân không có bằng chứng của cái việc chảy máu đang tiến triển mà cần phải truyền máu. Về vấn đề can thiệp ngoại khoa để kiểm soát chảy máu thì chúng ta thực hiện trong những cái tình huống là chúng ta đã truyền máu và các chế phẩm máu rồi, nhưng mà bệnh nhân vẫn không có dấu hiệu sinh tồn, vẫn không có ổn định và tình trạng chảy máu vẫn còn tiếp diễn. Và khi chúng ta can thiệp phẫu thuật thì chúng ta sử dụng cái protocol truyền máu có lượng lớn thì sẽ dạy cho lần sau. And when can they be discharged? Well, it's based on their clinical condition, not on the injury severity grade. So if that's stable, then they can. Tolerating a diet well, they have minimal abdominal pain, and their vital signs are normal. Và cho bệnh nhân xuất viện thì dựa vào cái tình trạng lâm sàng của bệnh nhân, chứ không phải là dựa vào cái mức độ nặng của cái tổn thương mà cho chúng ta đánh giá trên hình ảnh hay gì đó. Và thường thì bệnh nhân sẽ ổn định thì sẽ dung nạp tốt với cái việc ăn uống. Bụng thì không có còn đau nữa hoặc là đau rất là ít, và cái dấu hiệu sinh tồn của bệnh nhân sẽ bình thường. Đây là những cái dấu hiệu gợi ý là tình trạng lâm sàng của bệnh nhân là ổn định. And after they've been discharged, can restrict activity for about 2 weeks. That's usually safe. Other people have suggested it could be shorter than that, but there's no data to support that. And do we need follow-up imaging? Well, there is a risk of delayed complications following spleen or liver injuries, but it's really low. And consider the imaging for symptomatic patients with a prior high-grade injury. Other than that, probably we won't have to do any more imaging. Yes. Về cái việc chăm sóc sau khi xuất viện thì về cái hoạt động sinh hoạt hàng ngày thì người ta hạn chế cái hoạt động ở những cái trường hợp mà hạn chế cái hoạt động của bệnh nhân phụ thuộc vào cái mức độ chấn thương của bệnh nhân, thì thông thường là người ta sẽ hạn chế cái hoạt động này khoảng 2 tuần. Người ta cũng nghiên cứu là có thể rút ngắn cái thời gian hạn chế cái vận động này hay là không, thì các nghiên cứu thì cho thấy là cái tính an toàn thì chưa có được thiết lập một cách đầy đủ để ủng hộ cái việc là cho bệnh nhân vận động sớm hơn. Về cái việc chỉ định các tác động lâm sàng để theo dõi người bệnh thì những cái bệnh nhân mà này thì có cái nguy cơ về những cái biến chứng sau chấn thương gan lách ở những cái bệnh nhân chấn thương này thì rất là thấp, và do đó chúng ta cũng không có chỉ định cận lâm sàng một cách thường quy để theo dõi bệnh nhân, mà chỉ có sử dụng cái cận lâm sàng, cái hình ảnh học khi mà bệnh nhân có cái dấu biểu hiện lâm sàng với cái tình trạng là chấn thương ở cái mức độ cao trước đó. So with that as background, let's think about this case. Do you want to take a break? No, I'm all right. Okay, so it's a 5-year-old boy who was hit by a truck, and at the accident he was awake, he was not vomiting, no initial loss of consciousness, so at least now he has no evidence of intracranial problems. He was admitted to a hospital that was nearby, and then he was, they put in a 24-gauge IV, which I think for a trauma patient is probably too small. You want something in which you can get, through which you can get fluid. And if you can get a 20 into this child, you should be able to in a 5-year-old.
then you can give 4 times as much fluid through that as you can through or 3 times as much as you can through this 24. He was then transferred to the Children's Hospital number 2. He was thought to have a hemorrhagic shock and blunt abdominal trauma. Yes. Chúng ta đi vào cái tình huống lâm sàng. Chúng ta gửi thầy, đây là một bé trai 5 tuổi nhập viện vào mùng 1 giờ sáng ngày 24 tháng 6 ở bệnh viện Nhi đồng 2. Thì đứa trẻ này nó bị đụng bởi một cái chiếc xe tải nhỏ khi mà nó đang đi bộ ở trên đường. Cái cơ chế chấn thương thì không có rõ. Sau khi chấn thương thì đứa trẻ vẫn tỉnh, không có nôn ói, không có biểu hiện của mất ý thức. Điều này cho thấy là đứa trẻ không có vấn đề về cái chấn thương sọ não. Và đứa trẻ nhập ở bệnh viện gần đó là bệnh viện gia đình để chăm sóc ban đầu. Thì tại đây đứa trẻ được đặt một cái đường truyền tĩnh mạch 24 và truyền cái dung dịch tinh thể. Thì theo thầy thì đứa trẻ này nên được đặt một cái đường truyền tĩnh mạch lớn hơn. Và đứa trẻ 5 tuổi thì chúng ta có thể đặt cái catheter 20. Và với catheter 20 này thì chúng ta sẽ truyền được dịch với một cái tốc độ gấp 3 lần so với catheter 24 thì nó sẽ phù hợp hơn cho cái việc hồi sức. Và sau đó đứa trẻ được chuyển đến bệnh viện Nhi đồng 2 với cái chẩn đoán là sốc mất máu do chấn thương bụng kính ngày thứ nhất. And when he got to the Children's Hospital, he was a little tachycardic. Upper limits of normal for a 5-year-old is about 120. He's at 140. Blood pressure is low. It's 50 over 30. You know, lower limits of normal is about 45. So he's hypotensive, tachycardic. His respirations are increased, but they're up their upper limits of normal. And in room air, his oxygen saturation is only 95%. For a healthy 5-year-old, I would expect that to be low. But this child of 5 years only weighed 16 kilos. So his BMI was 14.5, and as we know, that increases his likelihood of infections, of dying, of having abnormal immune system function. So it's important to check that and to be very cognizant of that and to try and prevent any problems that might occur in this child. Yes. Tình trạng đứa trẻ lúc nhập viện là mạch 140 lần trên phút, thì đối với đứa trẻ 5 tuổi cái mạch bình thường là dao động từ 80 đến 120, do đó đây là một cái tình trạng mạch nhanh, huyết áp 50/30 mm thủy ngân. Và đối với đứa trẻ này huyết áp bình thường và huyết áp âm thu phải 93 đến 110 mm thủy ngân, do đó đây là một cái đứa trẻ có cái huyết áp thấp khá là nhiều. Về cái tần số hô hấp thì đứa trẻ thở 28 lần trên phút, và bình thường đứa trẻ 5 tuổi thở 20 đến 28 lần trên phút, thì đây là một cái giới hạn trên của cái nhịp thở. Và đối với độ bão hòa oxy máu thì đứa trẻ có độ bão hòa oxy máu là 95% với khí trời. Và đối với một cái đứa trẻ bình thường khỏe mạnh thì độ bão hòa oxy máu với khí trời 95%, đây là một cái giá trị hơi thấp. Và đứa trẻ có cái cân nặng 16 kg, ở đứa trẻ 5 tuổi thì tính ra BMI là 14.5, thì đây là một cái đứa trẻ suy dinh dưỡng, và khi nó suy dinh dưỡng như vậy nó sẽ ảnh hưởng đến cái hệ thống miễn dịch của đứa trẻ, và đứa trẻ rất là dễ có cái nguy cơ nhiễm trùng, do đó chúng ta cũng cần phải đánh giá cái vấn đề này ở đứa trẻ một cách cẩn thận. He was sleepy and he had a rapid heart rate and decreased pulses. He was pale, his extremities were cold, which is consistent with his blood pressure and heart rate. So he's probably hypovolemic. He has skin abrasions on his face, neck, chest, abdomen, arms, and legs. So this was a significant accident, injury to him. His heart sounds were normal, his abdomen was soft, and he hadn't had any labs done before he was transferred. I think at least he should have had a hemoglobin, because if he's bleeding somewhere, you might want to transfuse him during transport or before. So I think it's important to get that, at least a hemoglobin before transport. Yes. Tình trạng đứa trẻ lúc nhập viện và đứa trẻ
mổ gà, đứa trẻ có cái mạch nhanh nhạy, có cái tình trạng da xanh, tay chân lạnh. Đây là cái biểu hiện lâm sàng cũng phù hợp với cái tình trạng mạch huyết áp của đứa trẻ. Đứa trẻ có cái biểu hiện của giảm thể tích tuần hoàn. Đứa trẻ có những cái vết bầm ở vùng mặt, vùng cổ, vùng ngực, vùng bụng, tay chân, thì điều đó cho thấy đây là một cái chấn thương khá là nặng dành cho cái đứa trẻ này. Bụng thì mềm, tiếng tim thì rõ, và đứa trẻ được chuyển đến bệnh viện Nhi đồng 2. Tuy nhiên thầy nói là đứa trẻ này với cái tình trạng giảm thể tích tuần hoàn như vậy thì ít nhất cũng nên thử hemoglobin trước khi là chuyển bệnh nhân, bởi vì có thể đứa trẻ này trong cái giai đoạn chuyển là cần phải truyền máu rồi, do đó chúng ta cần ít nhất là phải đo xét nghiệm cái hemoglobin trước khi vận chuyển bệnh nhân đến một cái bệnh viện khác. Yes. And at the other hospital, they got a CT scan, which showed fluid here and a contusion of a liver segment 4, right? So he now has evidence of injury. Unfortunately, it wasn't looked at. Nobody looked at it before he was transferred. It doesn't make sense to me to get a liver scan, get a CT scan, expose this child to radiation if you're not going to look at it. So I think before they're transported, somebody needs to look at the child, look at the scan. Yes. Về chụp cái CT scan này chúng ta thấy có cái dịch u trọng ở cái vùng van gan, tức là có dịch tự do ở trong cái ổ bụng. Kế tiếp nữa là có cái hình ảnh dập cái nhu mô gan ở hạ phương tỳ 4. Thì cái CT scan này thầy nghĩ là tại bệnh viện này cho chụp CT scan nhưng mà bệnh nhân không, các bác sĩ điều trị không có xem cái hình CT scan này trước khi chuyển bệnh nhân đi, do đó cái điều trị của mình nó không có phù hợp với cái tình trạng chấn thương của đứa trẻ. Và nếu chúng ta cho đứa trẻ đi chụp CT scan, đứa trẻ phơi nhiễm với lại cái TX thì chúng ta cần phải xem kết quả CT scan để điều trị phù hợp và với cái tình trạng tổn thương này trước khi chúng ta chuyển đứa trẻ đi sang bệnh viện khác. So this is just another site, but what you can see is infravena cava is very close to this injury, and as we'll see in a few minutes, it actually was injured. Cái hình mà thầy vẽ xanh xanh ở phía trên đó là cái chấn thương gan, cái xanh xanh, cái vòng thứ hai ở phía dưới đó là cái tĩnh mạch chủ dưới, thì chúng ta thấy là cái chấn thương gan này nó nằm rất là sát với cái tĩnh mạch chủ dưới. So the child was, when he arrived at the Children's Hospital, the trachea was intubated, he was mechanically ventilated, and they put in an NG tube. Again, we have to think about it with these things on his face. Does he have facial trauma, and is the cribriform plate intact? Because if it is, we don't want to put an NG tube in, we want to put an oral gastric tube in. He had a peripheral 24, they put in another 22, but it would have been better to get a couple of 20 gauge in there. You have to give blood rapidly. You want the largest catheter you can get. He was given 40 milliliters per kilogram per hour of saline, 500 milliliters of PAC cells over 2 hours, and I don't know what his hemoglobin was during that period of time. Yes. Đứa trẻ được điều trị là đặt nội khí quản, thở máy, đặt xong mũi, đặt xong dạ dày. Thì thầy nói đây là một đứa trẻ có cái biểu hiện của cái bầm ở cái vùng mặt, thì chúng ta cần phải thăm khám để xem coi cái xương của cái vùng đầu mặt cổ nó có còn nguyên vẹn hay là không. Nếu như mà có dấu hiệu của cái gãy xương, chấn thương vùng đầu mặt cổ thì chúng ta không có nên đặt cái ống xoang dạ dày. Đứa trẻ được đặt một cái kim luồn 22 và kim luồn 24. Thì theo thầy thì chúng ta nên đặt 2 cái kim luồn 20, thì như vậy chúng ta sẽ có khả năng hồi sức truyền máu như là dịch tốt hơn so với cái kim luồn 24 và kim luồn 22. Đứa trẻ được truyền natri cloro tổng cộng là 40 ml/kg/giờ
cộng với 500 ml hồng phụ lắng trong vòng 2 giờ. Tuy nhiên tại thời điểm này thì không có cái giá trị hemoglobin nên thầy cũng không biết là cái giá trị hemoglobin của đứa trẻ là như thế nào và cái điều trị nó có phù hợp với cái giá trị hemoglobin hay là không. Approximately an hour later, his vital signs were pretty stable and normal. His oxygen saturation was normal, and that's after this fluid and blood. His end-tidal CO2 was normal, his temperature was okay, and he had an ultrasound that showed a small amount of free abdominal fluid. And then his liver scan, I don't know where this was done, but they had a small amount of right pleural effusion, and if he went to the scanner in the children's hospital, somebody needs to go with him. Yes. Because he can suddenly bleed and needs to be resuscitated, and they need to have somebody there. The people in X-ray usually aren't capable of doing that, so that having somebody there who knows what they're doing as far as repleting the blood volume is very important. He didn't have a cranial scan, and it was decided that he needed conservative treatment because his vital signs were stable at that point. We don't know what his hemoglobin was, but his vital signs were stable. Sau khi chúng ta truyền 40 ml bạc ký cái nitrichloro cộng với 500 ml hồng phụ lắng thì cái dấu hiệu sinh tồn của bệnh nhân ổn định, mạch 115 lần, huyết áp 90/50 mm thủy ngân, SpO2 100% với thở máy, FiO2 50%, TCO2 là 35 mm thủy ngân. Đứa trẻ được siêu âm bụng và thấy có một cái lượng dịch nhỏ, lượng dịch tự do nhỏ ở trong tô bụng. Đứa trẻ được đưa đi chụp CT scan. Cái chụp CT scan này không biết có phải là chụp CT scan ở bệnh viện Nhi đồng 2 hay là không. Tuy nhiên thầy nhắc là đây là một cái đứa trẻ có cái chấn thương bụng kín, có cái tình trạng là xuất huyết chảy máu, do đó khi đi chụp CT scan thì cần phải có cái người có khả năng hồi sức đi theo bệnh nhân, bởi vì có thể trong suốt cái quá trình chụp bệnh nhân sẽ có cái bất ổn về cái huyết động mà chúng ta cần phải hồi sức. Chúng ta biết là các cái bác sĩ cũng như là nhân viên ở tại cái đơn vị chẩn đoán hình ảnh chụp CT scan thì gần như là họ không có đủ khả năng để hồi sức những cái tình huống mà mất máu hoặc là huyết động không ổn định như thế này. Do đó khi chụp CT scan ở đứa trẻ này phải có người có khả năng hồi sức đi theo đứa trẻ trong suốt quá trình chụp, và đứa trẻ không có được chụp CT scan sọ não. Đứa trẻ được hội chẩn, được khám bác sĩ ngoại khoa thì chỉ định là điều trị bảo tồn, bởi vì đứa trẻ có cái dấu hiệu sinh tồn ổn định sau khi chúng ta hồi sức bằng cái dịch truyền cũng như là máu ở phía trên. So he's fairly stable here. They started measuring his waist circumference, which is very important. Probably should have been started at the other hospital. Because if he's bleeding into his abdomen, we want to know that the abdomen is increasing. He's mechanically ventilated, he's getting fluids, he's getting something for pain, and omeprazole. Then go ahead, and then we'll do this one. Yes. 3 giờ sau khi hồi sức tại 3 giờ, thời điểm 3 giờ tức là 4 giờ sau khi nhập viện bệnh nhân khi bệnh nhân nằm tại hồi sức cấp cứu thì dấu hiệu sinh tồn vẫn ổn định. Đo vòng bụng thì thấy là vòng bụng 56 cm. Cái việc đo vòng bụng này rất là quan trọng. Cái đo vòng bụng nên bắt đầu khi bệnh nhân nhập viện ở cái bệnh viện trước. Thì cái đo vòng bụng giúp chúng ta theo dõi là cái tình trạng chảy máu trong ổ bụng có tăng lên hay là không thông qua cái vòng bụng nó tăng kích thước. Đứa trẻ được an thần thở máy, được truyền dịch, được sử dụng giảm đau và kháng sinh. And an hour and a half later, he's tachycardic and he's hypotensive. And he's pale. His waist circumference has increased only 1 centimeter, but it needs to be watched carefully. And at this point, I'd be sure that I had a good record of the input and output. So I know that I'm not giving an enormous amount of fluid, and if I have to, then that may decide whether he needs surgery or not. But he was giving a lot of fluids. He got 300 milliliters of FFP.
fresh frozen plasma because they thought he was having clotting problems or might have. And again, that's a fairly good sized volume for this 16-kilo child. And then he got calcium because of all the blood products, and he was getting a lot of IV fluid. And now he was started on noradrenaline at 0.2 micrograms per kilogram per minute. Again, I think to try and get his blood pressure back up to the normal range. Yes. 1 tiếng rưỡi sau khi nhập ICU thì bệnh nhân có cái dấu hiệu sinh tồn không ổn định, mạch nhanh và huyết áp tụt. Còn với cái da xanh, cái vòng bụng lúc này là tăng lên 1 cm so với trước đó. Tuy nhiên cái giai đoạn này là mình nên có cái số liệu về cái việc dịch truyền vào cũng như là dịch thoát ra để tránh cái tình trạng là mình đã truyền một cái lượng dịch vào quá lớn mà chúng ta không có cái lượng dịch ra, dẫn đến tình trạng là quá tải thể tích tuần hoàn. Thì tại thời điểm mà mạch nhanh huyết áp tụt này thì đứa trẻ được truyền natriuretic 800 ml trên giờ, tức là tương đương với 50 ml tập ký, 375 ml hồng cầu lắng, khoảng 23 ml tập ký, 300 ml kết tụ huyết tương tư đông lạnh, 19 ml tập ký. Thì tổng cộng cái này là 90 ml tập ký trong vòng 1 giờ, là một cái lượng dịch truyền khá là lớn. Đứa trẻ được cho canxi để bù cái canxi mất trong cái quá trình mà chúng ta truyền máu cũng như là chế phẩm máu. Và đứa trẻ được bắt đầu sử dụng thuốc vận mạch để đưa huyết áp trở về bình thường với cái liều noradrenaline 0,20 mg ký trên phút. So 1 hour later, now he's on noradrenaline and adrenaline. So I'd be talking to the surgeons to see so they are available in case he needs to go to surgery. His saturation is only 94%, so they increased his oxygen to 80%. And then his waist circumference is now increased 5 centimeters. So something's going on in his abdomen. And now they've increased the adrenaline from 0.5 to 1 micrograms per kilogram per minute, and the adrenaline to 1 microgram per kilogram per minute. So they're trying to get the blood pressure back up in this patient. The hemoglobin's okay, but it might be that it's just not stabilized at the moment. And platelet count's okay, and these are increased, but they're not increased much, the ALT and AST. His albumin is low, and that's probably because of his nutritional state. His lactate is increased. So they consulted the surgeon, and the surgeon decided that he needed a laparotomy. Yes. Okay, why don't we go with that, and then we'll go with the rest of it. Yes. Nửa tiếng sau khi có dấu hiệu sinh tồn bất ổn thì đứa trẻ tiếp tục dạ tụt huyết áp, phải sử nâng liều cái noradrenaline lên 0,5 microgram per kg trên phút và thêm adrenaline 0,3 microgram per kg trên phút. Thật ra tại cái thời điểm mà đứa trẻ tụt huyết áp lại thì thầy nói là nên hội chẩn với bác sĩ ngoại khoa để có cái can thiệp ngoại khoa trong cái tình huống này, bởi vì đứa trẻ có cái dấu hiệu của cái chảy máu tiếp diễn và cái gây ra tình trạng sốc mất máu. Kế tiếp nữa thì đứa trẻ tiếp tục có cái hiện tượng mạch nhanh, có cái giảm cái độ hỏa oxy máu, đứa trẻ xanh nhạt, vòng bụng 62 cm tăng lên 5 cm so với cái đánh giá trước. Hemoglobin lúc này là 12.6 gram, tiểu cầu 150.000, AST là 240, ALT là 86, có tăng nhưng mà cũng không có tăng nhiều lắm. Albumin là 19 gram, điều này có thể là do cái tình trạng là đứa trẻ nó bị suy dinh dưỡng, lactate máu tăng 3.1. Thì đứa trẻ được xử trí bằng cái tăng cái nồng độ oxy hít vào lên 80%, điều chỉnh máy thở, tăng liều noradrenaline cũng như là adrenaline lên đáng kể để duy trì cái huyết áp. Đứa trẻ được truyền máu, truyền huyết tương và truyền tiểu cầu và hội chẩn với bác sĩ ngoại khoa để chỉ định phẫu thuật bó bụng cầm máu. Yes. Okay, so they got a blood gas. He has severe metabolic acidosis because his base step is -16 and his bicarb is 12. Yeah. At 40% oxygen, his PO2 is only 140. Should be about 250 to 300 with this. So
there's something going on in his lung, and the first thing I'd think about is there fluid accumulating in the lung? His INR was okay at this point, and his electrolytes were okay. Yes. Về cái khí máu động mạch thì đây là một cái khí máu động mạch cho thấy đứa trẻ có một cái tình trạng toan chuyển hóa rất là nặng với cái pH là 7.15, cái PE là âm 16.8 và HCO3 là 12. Kế tiếp nữa là đứa trẻ này có cái tình trạng là thở oxy 40%, tuy nhiên cái phân áp oxy trong máu động mạch chỉ có 141 mà thôi. Với cái oxy 40% thì cái phân áp oxy trong máu động mạch khoảng 250 đến 300. Điều này cho thấy là cái phổi của đứa trẻ nó có cái vấn đề, có thể là một cái tình trạng xẹp phổi do cái bụng nó đẩy cái động mạch lên, cũng có thể là do cái tình trạng thoát dịch ở trong cái nang do chúng ta truyền dịch một cái khối lượng lớn, làm cho cái việc trao đổi oxy của đứa trẻ nó sẽ không có được tốt. Về cái xét nghiệm đông máu cũng như là xét nghiệm dân đồ tại thời điểm này thì bình thường, INA giá trị bình thường 1.03. And just before he was transferred, he was hypertensive, which we don't want because that will increase the bleeding. And I'm sorry, his pulse was 150 and his blood pressure was normal. And his saturation was 99%, so they decreased his adrenaline and noradrenaline and transferred into the OR. Yes. 2 tiếng kế tiếp và sau cái thời điểm mà bệnh nhân phải tăng cái liều noradrenaline và adrenaline thì bệnh nhân vẫn còn mạch nhanh, huyết áp thì quay trở về bình thường. Sau khi truyền máu, chế phẩm máu cũng như là dịch thì người ta giảm được cái noradrenaline xuống còn 0.3 microgram bạc tí, adrenaline còn 0.3 microgram bạc tí trên phút và bệnh nhân được chuyển đi phẫu thuật. And I would be worried that this child was still hypovolemic, even though his blood pressure is normal, but he's severely tachycardic with a heart rate of 150. Yes. Và thầy vẫn lo lắng cho cái đứa trẻ này là đứa trẻ vẫn còn giảm thể thức tuần hoàn, bởi vì đứa trẻ vẫn còn cái hiện tượng là mạch nhanh khá là nhiều. Do đó đây là một cái dấu hiệu gợi ý là đứa trẻ vẫn còn giảm thể thức tuần hoàn. So what are the risks for the patient? Well, he has a BMI of only 14.5. He has a low albumin, so he's going to leak a lot of fluid into the tissues, and is probably leaking a lot of fluid into the abdomen. And this is going to change the pharmacokinetics and pharmacodynamics of the drugs we're going to use. The immunization immune system is abnormal. There will be slow wound healing, and he has an increased chance of having an infection because of this malnutrition and his low BMI. Yes. Về cái tình trạng của đứa trẻ thì cái nguy cơ của đứa trẻ, đây là một cái đứa trẻ suy dinh dưỡng với cái BMI có 14.5, albumin 19 gram trên lít. Thì với cái tình trạng này, albumin này thì đứa trẻ có nguy cơ thoát dịch ngoại bào và dịch vào trong phổi, vào trong ổ bụng cũng như là vào trong mô kẽ của cơ thể, còn làm thay đổi cái dược động học cũng như là dược vật học của thuốc, cho nó ảnh hưởng tới cái việc gắn thuốc, vận chuyển thuốc của cái albumin này. Đứa trẻ nó có cái hệ thống miễn dịch bất thường, suy giảm miễn dịch dẫn đến cái chậm lành vết thương cũng như là tăng cái nguy cơ nhiễm trùng. They thought the surgical risk were that he could have hemorrhagic shock, he could have a coagulation disorder, or he could have electrolyte disturbances, especially if we give him a lot of old blood. He can become hyperkalemic and have a cardiac arrest. So if we can give blood that's less than 7 days old, the fresher the better, then we decrease that chance. The problem in little children like this is if you give blood rapidly, that at 7 days has a potassium of 7 to 10 milliequivalents per liter, then we can cause a cardiac arrest in this patient very quickly. Yes. So I think it's really important that we use the freshest blood possible, and in the best of all worlds, use fresh whole blood. Yes.
Về cái nguy cơ ngoại khoa của đứa trẻ này thì đứa trẻ đây là một cái đứa trẻ trong cái tình trạng là sorry. I lost the internet connection. Oh, okay. Yeah. Well, hopefully you get it back. Về tình trạng của đứa trẻ thì đây là một cái đứa trẻ có tình trạng sốc mất máu, có cái nguy cơ là rối loạn đông máu liên quan tới sốc mất máu cũng như là truyền máu khối lượng lớn, có cái nguy cơ rối loạn điện giải, đặc biệt là chúng ta phải truyền máu nhanh mà cái máu cũ. Thì nếu chúng ta truyền máu ở đứa trẻ mà cái máu nó trên 7 ngày thì cái máu nó được dự trữ trên 7 ngày thì cái lượng kali ở trong máu nó đến 7 đến 10 mét trên lít, và khi chúng ta truyền một lượng lớn máu với cái nồng độ kali cao như vậy thì đứa trẻ nó sẽ có nguy cơ tăng kali máu dẫn đến ngừng tim. Do đó khi mà truyền máu có lượng lớn ở trẻ nhỏ như thế này thì chúng ta nên sử dụng máu còn mới, ít nhất là máu lấy dưới 7 ngày. Tốt nhất là chúng ta truyền máu mà máu tươi, đó là máu toàn phần mà máu tươi trong vòng 24 giờ, thì khi đó sẽ có các cái yếu tố trong máu nữa, đồng thời cái nồng độ kali máu thấp thì chúng ta sẽ tránh được cái hiện tượng tăng kali máu liên quan tới truyền máu có lượng lớn ở trẻ nhỏ. So he could have hypo or hyperglycemia. We're giving a lot of blood, and that has dextrose in it and can increase, and that'll increase your blood sugar. So we may get a very high blood glucose in this patient. That's certainly possible. And if the liver is not functioning, we can get a low blood sugar in this patient. So the hypothermia, we want to prevent that, as we said, because that's part of that triad that increases mortality. And he can get that because the surgery is going to be long, a couple of hours at least, massive transfusions and fluid infusions. So if we can warm the fluid, that's helpful. He's going to have the bowels exposed to the room and a cold OR. So if we can warm the operating room, that helps. And we can put the child on a warming mattress. Then we get a wound infection from the trauma and from his low BMI. And he can have respiratory failure because of pleural effusions, the surgery, upper abdominal surgery, and with all the blood that we're giving, he can develop crawling. Đứa trẻ có nguy cơ hạ hoặc là tăng đường huyết thì cái việc truyền máu cũng như là sự mất máu và sử dụng thuốc vận mạch thì có cái nguy cơ dẫn đến tăng đường huyết do các cái hormone này nó kích thích và làm tăng đường huyết, hoặc là đứa trẻ cũng có nguy cơ hạ đường huyết nếu như mà cái chức năng gan của đứa trẻ nó không tốt. Khi chức năng gan của đứa trẻ không tốt thì đứa trẻ sẽ không có dự trữ glycogen được. Đứa trẻ có cái nguy cơ hạ thân nhiệt do cái cuộc mổ kéo dài, do cái tình trạng chúng ta phải truyền máu, truyền dịch khối lượng lớn, cũng như là các tạng trong ổ bụng phơi nhiễm với cái môi trường lạnh ở trong cái phòng mổ. Và chúng ta biết là nếu mà hạ thân nhiệt thì đây là một trong những cái tâm chứng làm tăng tỷ lệ tử vong. Thì chúng ta cần phải làm ấm bệnh nhân thông qua cái việc có thể là giữ cho cái phòng mổ nó ấm hơn so với bình thường. Chúng ta phải làm ấm các cái dịch máu mà chúng ta truyền cho bệnh nhân. Chúng ta sử dụng các cái thiết bị để làm ấm bệnh nhân, nhưng mà làm ấm hoặc là thiết bị làm ấm thông qua cái thổi bằng hơi vân vân. Nguy cơ đứa trẻ có nguy cơ nhiễm trùng, bởi vì đây là một cái đứa trẻ chấn thương cộng với một cái đứa trẻ suy dinh dưỡng thì cái nguy cơ nhiễm trùng vết mổ sẽ cao hơn bình thường. Nguy cơ suy hô hấp do có tình trạng tràn dịch màng phổi, đây là một cái phẫu thuật kéo dài, phẫu thuật vùng bụng trên, cũng như là chúng ta truyền máu vào các chế phẩm của máu thì có nguy cơ tổn thương phổi liên quan tới truyền máu. So what are the other seizure risks? Again, it's the blood pressure, hypotension, shock, coagulopathies from either the transfusion or from a liver injury. They have to use vasopressors, adrenaline, noradrenaline, and so they wanted a central venous catheter, which makes a lot of sense. They have a full stomach. Remember that if they have trauma, the stomach is not empty for 12, 14 hours, so that you have to assume that there's always a full stomach. And we need to check the cuff pressure. It's really important in this patient because if we're going to set it at 20,
we need to be sure that the pressure doesn't increase from gas diffusing into the cuff, because of this patient has hypotension and decreased perfusion of his tracheal mucosa. So if the pressure in that cuff gets high, we're liable to have a subglottic stenosis 3, 4, 6 months later. Yes. Về cái nguy cơ liên quan tới gây mê thì đây là một cái gây mê cho đứa trẻ huyết động không ổn định, có tình trạng giảm thể tích tuần hoàn, có tình trạng sốc mất máu. Đứa trẻ có nguy cơ rối loạn đông máu do chúng ta phải truyền máu khối lượng lớn, do cái tình trạng tổn thương gan dẫn đến là gan không có tổng hợp tốt yếu tố đông máu. Đây là một cái đứa trẻ đang sử dụng thuốc vận mạch adrenaline, noradrenaline, do đó chúng ta cần phải có một cái đường truyền tĩnh mạch trung tâm để sử dụng thuốc vận mạch, thì đây là một cái điều cần thiết và đúng đắn. Đứa trẻ này có cái dạ dày đầy, chúng ta nên nhớ là đứa trẻ khi mà bị chấn thương thì cái thời gian làm trống dạ dày nó sẽ kéo dài hơn, có thể 12 đến 14 giờ so với 8 giờ như là một người bình thường. Do đó có cái nguy cơ viêm khi mà chúng ta đặt nội khí quản. Tuy nhiên đứa trẻ này đã được đặt nội khí quản thở máy rồi thì cái này không có đề cập đến nữa. Cái chúng ta quan tâm là chúng ta phải kiểm tra cái áp lực bóng chèn. Chúng ta phải giữ cho cái áp lực bóng chèn, về mặt lý thuyết thì chúng ta phải giữ cho cái áp lực bóng chèn nó khoảng 20 cm nước. Và đặc biệt ở đứa trẻ này nó quan trọng hơn những đứa trẻ khác nữa, bởi vì chúng ta gây mê cho một cái đứa trẻ có giảm cái huyết áp, và giảm huyết áp như vậy thì nó sẽ có cái hiện tượng là giảm tưới máu cái niêm mạc khí quản. Và khi cái áp lực bóng chèn của đứa trẻ nó cao thì cái nguy cơ mà dẫn đến là hoại tử, sẹo hẹp ở dưới thanh môn ở đứa trẻ này nó sẽ cao hơn so với một cái đứa trẻ bình thường có áp lực bóng chèn cao. Again, he could have respiratory failure, trolley, hypotension from septic shock. Can have a metabolic acidosis from hypovolemia, hypoperfusion, and from the liver trauma itself. It's not metabolizing the lipid or the acid normally. He had good peripheral veins, so he could have good IVs, and he had an arterial catheter for blood pressure measurement. They thought he was an ASA 4E, which I think is correct, and that just as of itself has a 3% mortality. So he didn't have any allergies. So, this is a very sick child, and I think the fact that they got him to survive was a very good job. They did a very good job. Về cái biến chứng hô hấp thì đứa trẻ có nguy cơ suy hô hấp, thở máy song hổ, có cái nguy cơ là bị hội chứng tổn thương phổi liên quan tới truyền máu, có cái nguy cơ nhiễm trùng và sốc nhiễm trùng, có cái nguy cơ rối loạn toàn chuyển hóa do cái tình trạng giảm tích tuần hoàn, do cái tình trạng giảm tưới máu, cũng như là do cái tình trạng chấn thương gan. Thì khi chấn thương gan, chức năng gan nó không có thực hiện tốt được chức năng của nó không có chuyển hóa được các cái chất axit ở trong cơ thể, do đó có nguy cơ toàn chuyển hóa cao hơn so với cái người không có chấn thương gan. Đứa trẻ được đánh giá là ASA4 cấp cứu, thì với ASA4 thì cái tỷ lệ tử vong khoảng 3%. Thì đây là một cái đứa trẻ bệnh rất là nặng mà chúng ta chăm sóc điều trị cho đứa trẻ, và đứa trẻ sống sót, và đây là một cái điều trị điều trị cho bệnh nhân rất là tốt. So we had general anesthesia with sevoflurane and rocuronium. With sevo and fentanyl and rocuronium. Then 220 gauge catheters, which is good because they can give a lot of fluid through that. He had a 5 French central catheter and give a lot of fluid through that, but it's also for the infusion of vasopressors. And an arterial catheter, so he's he has an adequate number of catheters. They ordered packed cells, fresh frozen plasma, and platelets, and they calculated his blood loss. Now, this might not be appropriate because he's probably already hypovolemic, and you'd probably not want to let him lose that much blood. So you just need to watch the vital signs to see what happened. Yeah. Next slide. Go ahead. Đứa trẻ được gây mê toàn diện
với cái thuốc bê hô hấp Cevoluran với Panthenol và với giảm cơ Clonidum. Đứa trẻ được chích 2 cái đường truyền ngoại vi 20, một cái catheter tĩnh mạch trung tâm 5F 2 nòng, một cái catheter động mạch. Thì đây là một cái đường truyền đầy đủ cho cái việc gây mê hồi sức một cái đứa trẻ sốc mất máu. Chúng ta có thể truyền dịch nhanh, chúng ta có thể sử dụng thuốc vận mạch thông qua cái catheter tĩnh mạch trung tâm. Đứa trẻ được dự trù 375ml hồng cầu lắng, 300ml nước tương tươi đông lạnh, 4 đơn vị tiểu cầu. Đứa trẻ được tính toán cái thể tích máu mốc tối đa cho phép. Tuy nhiên thì nói cái tính toán này nó sẽ không có phù hợp trong tình huống này, bởi vì đây là một cái đứa trẻ có giảm thể tích tuần hoàn, do đó cái lượng máu mốc tối đa cho phép của nó sẽ không có đúng với cái công thức này nữa. Và cái điều quan trọng là chúng ta phải theo dõi cái dấu hiệu sinh tồn của đứa trẻ. So he had a nasogastric tube, a urinary catheter, and he was warmed. If possible, warm the room because the bowel is exposed, and warm the fluid if possible, because if you're giving a lot of volume, you don't want to make him cold. Monitor all the things that they monitored, and just assume that he has a full stomach. And then they calculate his fluids, and we're going to give that. Và đứa trẻ được đặt xong dạ dày, được đặt xong tiểu, được làm ấm bằng cái thiết bị làm ấm bằng hơi. Tuy nhiên đứa trẻ thầy khuyến khích là chúng ta nên làm ấm cái nhiệt độ phòng mổ lên, bởi vì cái ruột và cái tạng trong ổ bụng của đứa trẻ sẽ phơi với cái môi trường phòng mổ. Thì khi chúng ta làm ấm phòng mổ như vậy sẽ giúp cho giảm được cái nguy cơ hạ thân nhiệt, cũng như là làm ấm dịch truyền bằng máu cho đứa trẻ. Đứa trẻ được theo dõi độ bổ hào oxy máu, điện tim, huyết áp xâm lấn, nhiệt độ TCO2. Và đứa trẻ được coi như là một cái dạ dày đầy do cái tình trạng chấn thương, cũng như là cho tình trạng nhịn ăn mới có 1 giờ. Và đứa trẻ được tính toán lượng dịch mất, lượng dịch cần phải bù, và tính ra cái công thức theo công thức, và có những con số ở trên slide. Now here's the anesthesia record. So they went to do damage control surgery, and we talked about that and what it is. But so they were just trying to stop the bleeding in this patient. And you can see the child was tachycardic throughout the procedure and hypotensive. His pressures are only about 50 to 60 most of the time, and he so that he is tachycardic hypotensive. And when they got in there, they found that he had there was about 70% of his blood volume in his abdomen. A lot of it was old clots, but it was there. So it's hard to say how much was acute and how much was not. Yeah. He continued to make urine output during this case. And in somebody who's hypotensive like this, I would check the glucose in the urine. And the reason I would check the glucose in the urine is if it's high, then he'll continue to put out urine because of the hyperglycemia. And so we'll have a false idea that his kidney perfusion is okay, and it might not be. And then he had hypocalcemia. Because we're giving blood, we need to give him calcium. And then they cross-clamp the hepatic pedicle for about 20 minutes. And we need to worry about, does this patient have injury after they do that? So it doesn't seem to have made a great deal of difference in this patient and what his blood pressure was, but he was hypotensive to begin with. Okay? Yes. Về cái phiếu gây mê thì chúng ta thấy cái đứa trẻ trong suốt quá trình gây mê hồi sức thì nó có một cái dịch tranh khá là nhiều trong suốt quá trình mổ, từ 140 gần như là 150 duy trì suốt trong suốt quá trình mổ. Kế tiếp nữa là đứa trẻ có cái huyết áp thấp, huyết áp chỉ khoảng 60 mm thủy ngân trong suốt cái quá trình mổ. Đây là một cái đứa trẻ có cái hiện tượng giảm thể tích tuần hoàn, cũng như là giảm cái huyết áp khá là nhiều trong suốt cái quá trình gây mê. Và đứa trẻ được tiên đoán là máu mất khoảng 70% và thể tích máu của cơ thể. Tuy nhiên cái lượng máu, ai mới vô chưa tắt mic tắt giùm ha.
cái lượng máu mất này chúng ta cũng không có biết được máu là nó mất khi nó bị chấn thương hay là máu mất chảy lại trong suốt cái quá trình mà chúng ta theo dõi điều trị. Chúng ta rất là khó, cái nào là cũ, cái nào là mới. Kế tiếp nữa là cái lượng nước tiểu của đứa trẻ là 100 ml. Thì đối với đứa trẻ này thì với một cái tình trạng giảm kích thích tuần hoàn, tình trạng giảm huyết áp như vậy, với cái nước tiểu 100 ml thì thầy quan tâm là cái đường huyết cũng như là có đường ở trong nước tiểu hay là không. Bởi vì nếu mà đứa trẻ có đường ở trong nước tiểu, điều đó cho thấy là cái đường huyết rất là cao rồi, thì đứa trẻ nó sẽ có cái hiện tượng là lợi niệu thẩm thấu. Thì cái nước tiểu này là chỉ là cái nước tiểu do hậu quả của lợi niệu thẩm thấu thôi, không có nghĩa là đứa trẻ được tưới máu tận và tốt. Chúng ta cần phải cung cấp canxi là theo dõi canxi, bởi vì đứa trẻ có cái chì máu cũng như là chế phẩm của máu. Trong cái protocol ghi nhận thì đứa trẻ này có kẹp cái rốn gan khoảng 20 phút. Thì khi kẹp cái rốn gan như vậy thì cái lượng máu cũng như là chất dinh dưỡng đến cung cấp cho gan chúng ta sẽ ngắt đi, và như vậy đứa trẻ sẽ có cái nguy cơ tổn thương liên quan tới việc kẹp cái nguồn cung cấp chất dinh dưỡng cho gan này. Tuy nhiên trong cái quá trình gây mê chúng ta cũng thấy là có sự thay đổi về cái khi chúng ta kẹp cả cái cuốn gan này. Có ai chưa chắc biết chắc giùm đi ha? Okay, he was mechanically ventilated at a fixed rate. The entitled CO2 Thảo tắt cái mic của mình đi. in the mid-30s, in the mid-20s, or 30s, I'm sorry. Saturation was good in 60% oxygen. And he was given normal saline during this seizure, and was given pack cells, 250 cc's, FFP, 250 cc's. I don't see a blood gas anywhere. And I think if we saw that blood gas that he had before he went to the operating room, I would certainly get a blood gas in the operating room to be sure that it was not getting worse, especially when they were going to cross-clamp the liver, which they did for 20 minutes. Đứa trẻ được thông khí với tần số 26 lần cái áp lực và đỉnh là 20 cm nước. Ở BCO2 trong suốt quá trình mổ là dao động từ 36, 34 đến 30 mm thủy ngân. SPO2 là 100%, với cái FiO2 là 60%. Đứa trẻ được sử dụng axit tranexamic, sử dụng canxi tiếp tục bằng mạch adrenaline, noradrenaline trong mổ, được truyền cái natriuretic để điều chỉnh cái toan chuyển hóa, được truyền 250 ml hoặc cồn lắng, 250 ml là huyết tương tươi đông lạnh. Tuy nhiên trong cái phiếu gây mê này thì thầy không thấy là mình có kiểm lại cái khí máu động mạch, đặc biệt là chúng ta thấy cái kết quả khí máu động mạch của đứa trẻ này trước khi vào gây mê với một cái tình trạng toan chuyển hóa nặng như vậy, thì chúng ta cần phải thử lại một cái khí máu động mạch trong cái quá trình gây mê hồi sức để coi tình trạng của đứa trẻ nó xấu hơn hay là nó cải thiện. Đặc biệt với cái tình huống mà chúng ta có kẹp cái cuốn gan này thì chúng ta biết khi chúng ta kẹp cuốn gan thì máu nó sẽ không có tới gan, nó sẽ không có thải được những cái chất axit ở trong cơ thể, thì có thể cái tình trạng toan chuyển hóa nó sẽ nặng nề hơn nữa. So he had a 5-0 cuffed endotracheal tube in, and I just again say that even though we know we put the pressure at 20 centimeters of water, we need to remeasure it during the case because oxygen and other gases can leak in there. Yeah. The surgery lasted 2 hours. Lasted an hour and 40 minutes. The anesthesia 2 hours. They found 800 milliliters of blood in there. Some of it was clot, and some of it was fresh blood. But again, I say they shouldn't be with the condition that he had. You shouldn't be making this kind of urine. He got 500 cc's of normal saline, a third of which is going to stay in the intravascular space. Pack cells, 250 and 200 FFP, so that's 500. So he got 1,000 cc's of fluid, and his blood volume was about 1,050 milliliters. So he had at least a liter, one blood volume in his abdomen during this time, and was replaced with at least a blood volume. And then he was given calcium chloride,
300 milligrams of tranexamic acid during this procedure to try and decrease the bleeding, and that probably helped a lot with the bleeding. And I don't see that he was given any platelets. Okay. Đứa trẻ đã được đặt ống nội khí quản số 5 có cúp thì kiểm tra là cái áp lực bóng chàng là 20 cm nước. Và thầy nhắc đi nhắc lại là chúng ta cần phải kiểm tra cái áp lực bóng chàng đi lặp lại trong suốt cái quá trình mổ, bởi vì cái khí mà chúng ta thông khí cho bệnh nhân oxy cát có thể đi vào trong cái bóng làm cho cái áp lực bóng chàng nó tăng lên. Thời gian gây mê là 2 giờ, thời gian phẫu thuật là 1 giờ 40, cái lượng máu ở trong ổ bụng là 800 ml, gồm có cả máu mới và máu cục ở trong cái ổ bụng. Cái lượng nước tiểu là 100 ml vàng, tương đương khoảng 2.5 ml bạc trí trên giờ. Một lần nữa thầy nhắc là mình nên kiểm coi có phải có cái đường huyết cao dẫn đến lợi niệu và thẩm thấu hay là không, để đảm bảo là cái thận nó vẫn còn hoạt động cũng như là có được tưới máu. Đứa trẻ được truyền dịch và truyền mẫu cũng như là huyết tương tư đông lạnh thì tính ra dịch và máu nó tương đương với một cái lượng thể tích tuần hoàn của đứa trẻ. Đứa trẻ này mất máu trong ổ bụng gần tương đương với một lần thể tích tuần hoàn, và việc truyền bù lại một lần thể tích tuần hoàn thì cũng là phù hợp. Đứa trẻ được bổ sung canxi do chúng ta truyền mẫu, và các cái chế phẩm của máu được sử dụng thuốc chống tiêu sợi huyết. Đây là một cái điều trị hữu ích trong cái việc hồi sức bệnh nhân mất máu khối lượng lớn. Tuy nhiên thầy không thấy là đứa trẻ này có được truyền tiểu cầu ở trong mổ. So they made a big incision. They took big clots of dark blood, about 800 milliliters out of the abdomen. Part of that was fresh blood, I'm sure. And they found a 7-centimeter liver tear in the fourth segment. They had a partial tearing of the inferior vena cava in the left hepatic vein. So this was the reason this child was having so much bleeding, but there was no real damage to the portal area. They repaired so go with that and then I'll do the rest. Yes. Về cái tường trình phẫu thuật thì đứa trẻ được rạch da ổ bụng đường Mercedes, và cái trong khoang bụng thì người ta lấy ra khoảng 800 ml máu cục cộng với lại máu tươi. Thì theo thầy thì thầy nghĩ đây là 800 ml là máu mới chứ không phải là máu cũ đâu. Về cái gan thì người ta thấy có một cái vết rách khoảng 7 cm ở hạ phân tiền bố, có rất luôn. Có rách một phần của cái tĩnh mạch chủ dưới cũng như là cái tĩnh mạch gan, thì đây là một lý do dẫn đến đứa trẻ mất máu cái lượng lớn như vậy. Người ta không có thấy có tổn thương ở cái vùng cửa. They repaired the bleeding vessels. They packed the Surgicel in the liver to try and stop the bleeding. They examined the abdomen and found everything else was normal, and they closed the abdomen. Phẫu thuật viên họ sửa chữa lại cái mô gan tổn thương, họ khâu lại cái tĩnh mạch chủ dưới và cái tĩnh mạch gan trái, họ đắp cái Surgicel vào trong cái mặt cắt cái chỗ như mô gan tổn thương để cầm máu. Họ kiểm tra thấy là lách và ruột thì còn nguyên vẹn và họ đóng bụng. And they went back to the ICU to see if the patient was stable or whether they needed to come back in a couple of days. So in the ICU, his vital signs were stable. When he first got there, they didn't have an abdominal drain, and the waist circumference was 53 centimeters, and so that was going to be measured. He was mechanically ventilated, didn't require much ventilation, was given fluid. He stopped the adrenaline and the noradrenaline, and the blood pressure was an hour later. Well, go with that, and I'll go. Mới nãy dịch thiếu một cái chỗ quan trọng ha. Đây là một cái phẫu thuật với mục đích là kiểm soát cái thương tổn và chảy máu mà thôi, và họ có thể là sẽ quay lại phẫu thuật trong vòng 24 đến 72 giờ nếu như mà cần thiết. Và sau mổ thì đứa trẻ sẽ được chuyển đến ICU, và đứa trẻ vẫn còn mê, thở máy, mạch 130, huyết áp 110/70, 8 mm thủy ngân, vòng bụng lúc này là 53 cm.
Đứa trẻ được thở máy với cái mode kiểm soát thể áp lực, SpO2 40%, được sử dụng kháng sinh là ceftriaxone, vancomycin. Tiết động của đứa trẻ thì ổn định sau khi mổ, cũng như là sau khi truyền máu, chỉ tổng máu thì người ta ngừng adrenaline và noradrenaline. And an hour later, he was tachycardic, blood pressure was good, saturation was normal, temperature was the upper limits of normal, and he was given another 300 milliliters of FFP. And his hemoglobin was 14 at that point. The platelets were 190,000. His INR was 1.7, so a little prolonged. And the fibrinogen was only 1.5. So if he starts to bleed a lot more, they might think about giving some fibrinogen to this patient. 1 giờ sau khi tại hồi sức thì đứa trẻ có cái hiện tượng mạch nhanh, huyết áp thì vẫn bình thường. Xét nghiệm thì có cái hemoglobin là 14 gram, INR hơi kéo dài 1.7, fibrinogen 1.5. Thì với cái fibrinogen này, nếu mà chúng ta thấy cái tình trạng đường chảy máu của đứa trẻ vẫn còn diễn ra chưa cầm được, chúng ta xem xét truyền fibrinogen cho đứa trẻ. And they got a scan, an ultrasound, and he has a lot of fluid, especially right in here, a lot of fluid in the abdomen. Và đứa trẻ được siêu âm kiểm tra tại hồi sức thì vẫn còn cái lượng dịch khá là nhiều ở trong cái ổ bụng, ngay ở phía dưới gan, cái chỗ mà có cái hình chấm vẽ trên hình siêu âm. So on the second day, his tachycardic, blood pressure is okay. And now his waist circumference is 60 centimeters, so it's gone up 7 centimeters from the time he got to the ICU. So he's putting fluid in there. I don't know what the fluid is. It could be blood, it could be plasma, it could be saline, it could be a lot of things, but it's something that needs to be watched carefully. His INR is still elevated. His hemoglobin's okay. Platelets are falling now. They're decreased. But what's really interesting is his ALT and AST are grossly abnormal. And this is probably from the liver surgery and probably from decreased perfusion for part of the liver. His albumin is low, so he's going to leak fluid, and that's part of why he's putting fluid into his abdomen. And his glucose was low, so they gave him they gave him some glucose to get that going. And then because they'd given him so much fluid, they gave him furosemide, which may or may not remove the fluid if he doesn't have much albumin. Okay? Yes. Ngày thứ hai thì đứa trẻ vẫn tiếp tục an thần, thở máy, và mạch thì nhanh, huyết áp thì bình thường hơi cao. Vòng bụng thì có cái khuynh hướng tăng, trước đó là 53, bây giờ 60. Thì với cái vòng bụng tăng như vậy chứng tỏ là có cái gì đó trong ổ bụng, có thể là máu, có thể là huyết tương, hay là có thể là dịch ở trong đó. Về xét nghiệm thì INR là 1.9, hemoglobin 13.4, tiểu cầu là 108.000. Men gan của đứa trẻ tại thời điểm này thì rất là cao, AST 4.700, ALT cũng 1.800. Thì đây là một cái men gan do cái tình trạng chấn thương gan cũng như là thiếu máu gan do trong quá trình phẫu thuật. Albumin là 28, vẫn còn thấp. Glucose tại thời điểm này là còn đứa trẻ có hạ đường huyết 69 mg/dl. Đứa trẻ được cung cấp đường. Đứa trẻ được cho lợi tiểu, bởi vì đứa trẻ được truyền vận dịch cũng khá là lớn. Tuy nhiên thầy nói lợi tiểu có thể là giúp ích, cũng có thể không giúp ích, bởi vì với cái nồng độ albumin thấp như vậy thì khả năng là lợi tiểu nó không có giúp kéo cái dịch và ra tạo nước tiểu được. So about 10 hours later, his vital signs are stable, but his temperature is going up. Now it's 38 degrees. His waist circumference has gone up another centimeter. So, and his liver function is getting worse. Come on, stop that. His electrolytes are okay. Lactate is okay. And his pH is 7.3.
with a CO2 of 35, that's pretty good, but his base deficit's -6, a little bit of metabolic acidosis, and he's in 40% oxygen with a PO2 of only 95. So there's something going on in the lungs with ventilation perfusion. Yes. Vào buổi chiều của cái ngày thứ hai sau khi nhập viện thì đứa trẻ dấu hiệu sinh tồn ổn định, mạch chậm lại, vòng bụng tiếp tục tăng lên 1 cm so với cái buổi sáng, nước tiểu là 2.30 lít bạch tí trên giờ trong vòng 10 giờ. Và đứa trẻ được truyền tiểu cầu, và đứa trẻ vẫn tiếp tục có cái hiện tượng nằm men gan cao, giảm so với trước đó. Lactate là 1.3, khí máu động mạch thì cho thấy là pH là 7.34, PE là âm.6, cải thiện hơn rất là nhiều so với cái khí máu động mạch trước đó. Có một vấn đề trong khí máu động mạch này, đó là với cái FiO2 0,4%, nhưng chúng ta chỉ đạt được cái phân áp oxy trong máu là 95 mm thủy ngân mà thôi. Điều này cho thấy có cái vấn đề giữa cái thông khí và tưới máu ở trong cái phổi của đứa trẻ, làm cho đứa trẻ không có được trao đổi khí là tốt. So by 4 p.m., vital signs were still normal, his pressure was okay, he continued to get furosemide. And then on day 2, they started monitoring his fluids a little more closely. He had an input of 2,975 milliliters and a urine output of 740 milliliters. He had nothing out of his Mg2. Had a blood gas which was 731. PCO2 was normal. PO2 was still low because he was still in elevated oxygen of 40%. So he had a base deficit that hadn't changed, and his liver function is stabilized. It's not any worse today. Yeah. Vào cái ngày thứ hai sau xong mổ vào lúc 6 giờ sáng thì mạch đứa trẻ 150 lần, đứa trẻ có cái hiện tượng sốt, huyết áp thì bình thường, và nước tiểu là 400 ml, vòng bụng là 61 cm. Và lúc này chúng ta có cái lượng dịch vào và lượng dịch ra chúng ta nhập là 2.975 ml, tần suất là 740 ml. Về cái khí máu động mạch thì đứa trẻ hơi có cái tình trạng toan chuyển hóa, pH 7.31, BCO2 bình thường, và PE âm 6.6, cũng không có xấu hơn nhiều so với cái khí máu động mạch lần nhất. Cái PaOxy 106 với cái FiO2 0.4% vẫn còn có sự khác biệt khá là nhiều giữa cái phân áp oxy phế nang với lại cái phân áp oxy động mạch. Và cái tình trạng men gan thì giai đoạn là cho thấy là cái tổn thương gan nó ổn định, không có cái diễn tiến xấu hơn của cái gan. And again on day 3, his waist circumference was the same. His ALT and AST are now improving. So he's had a couple of days of pretty good perfusion, good blood pressures. So his liver is probably better perfused. So his liver function seems to be improving. Now the other possibility is that the liver is dying, and that's why this is going down. But it's unlikely with a patient getting better like he is. Platelets are low, though. They're only 90,000. And blood gas is pretty much unchanged. And he was being fed 8 times a day with a small volume. Okay, why don't you do that for day 4? Ngày thứ 3 thì đứa trẻ có sốt 39 độ, vòng bụng là 63 mm thủy ngân, chức năng gan thì cải thiện khá là nhiều, men gan giảm còn 1.500 và 1.200. Thì với cái huyết áp như thế này, tức là giúp cho chúng ta tưới máu các cơ quan tốt, trong đó có cái tưới máu gan tốt, thì khi gan được nuôi dưỡng tốt thì cái chức năng nó sẽ cải thiện theo thời gian. Và tiểu cầu là 89.000. Về cái khí máu động mạch thì so với khí máu động mạch của trước đó cũng không có cái sự thay đổi gì nhiều lắm. Đứa trẻ được bắt đầu cho cái dinh dưỡng đường miệng với cái lượng sữa 68 đồng một ngày. So on the next day, he's febrile again. He has what looks like a wound infection, so they changed his antibiotics. Platelets are only 94,000, but that's adequate, probably.
his C-reactive proteins are markedly elevated, and his blood gas, he still has a base deficit of minus almost 8, so he still has a metabolic acidosis, but it's not tremendously worse than it was before, so I think it could probably be watched. Yes. Vào ngày thứ 4 thì đứa trẻ có cái biểu hiện là vết thương, cái da ở vết thương và đỏ và nóng, thì người ta nghi ngờ đứa trẻ kèm thêm với cái sốt từ ngày sau mổ tới bây giờ nữa, người ta nghi ngờ đứa trẻ nhiễm trùng vết mổ, đổi kháng sinh thành meronem và vancomycin, và tiểu cầu là 94.000, CRP là tăng đáng kể tại thời điểm này là 76.2. Và khí máu động mạch thì đứa trẻ có cái tình trạng toan chuyển hóa, tuy nhiên so với cái thời điểm lúc nhập viện thì cái tình trạng toan chuyển hóa này cũng chưa có nặng bằng, do đó chúng ta có thể theo dõi cái tình trạng toan chuyển hóa này. Now his waist circumference 60, almost 65.5 centimeters, so he's increased a lot from post-operatively. And at that point, they didn't want to do anything about it. The next morning, he had a fever of 39. He was getting an input and output is actually improving because his balance was only 1,434 milliliters for 24 hours. Waist circumference was about the same, a little bit better, but about the same. Now, one of the things we have to consider is that this is due to the fact that there was blood in the abdomen. And when this breaks down, it releases a lot of iron, sodium, potassium, calcium, etc. And so when that is released from the blood, it then takes in a lot of fluid to bring that to a normal concentration. So part of this increase may be related to that. And we might find out that this is not bloody fluid in there, it might be relatively clear fluid. So why don't we do that and then we'll do the rest. Yeah. Vào ngày kế tiếp nữa, ngày thứ 5 thì đứa trẻ vẫn tiếp tục sốt, cái vòng bụng của đứa trẻ cũng không có thay đổi gì nhiều so với cái ngày trước. Cái P5 thì dương 1434 và cái lượng nước tiểu khá hơn trước một ít. Và tại vì lý giải cái vòng bụng này thì có thể là do cái máu ở trong bụng nó, các hồng cầu nó vỡ, và khi hồng cầu nó vỡ như vậy nó sẽ phóng thích ra điện giải kali, canxi cũng như là sắt, và khi nó phóng thích ra điện giải như vậy nó sẽ phải kéo nước vào trong cái ổ bụng để cân bằng cái điện giải này. Thì khi nó kéo nước vào trong cái ổ bụng như vậy thì cái vòng bụng có thể là có cái khuynh hướng nó sẽ tăng lên. Và tuy nhiên cái này cái là lý giải của thầy thôi, cũng không có biết chắc chắn được thì cái dịch ổ bụng nó là như thế nào, phải là trong hay là dịch nó là cái màu gì. So they got, and now his liver function is really improving. His fibrinogen has come up from 1.5 to 3. His blood gases are reasonably normal. His base deficit is normal. So he's corrected his metabolic acidosis, and that's probably because his liver is functioning better. And so his albumin is also increased. So I think that everything looks like it's getting better. Về cái xét nghiệm cận lâm sàng thì thấy là cái men gan giảm đáng kể so với ngày sau mổ, điều đó cho thấy là chức năng gan cải thiện rất là nhiều. Kế tiếp nữa là chúng ta có cái giá trị của INR bình thường, cái tiết phenogen bình thường, cái khí máu động mạch giai đoạn này cũng quay trở về bình thường, không có còn tình trạng toan chuyển hóa nữa. Và cái khí máu động mạch này cũng phản ánh là khi mà cái chức năng gan cải thiện, nó sẽ giúp cho chúng ta chuyển hóa các cái chất axit trong cơ thể và điều chỉnh được cái tình trạng toan chuyển hóa. Cái albumin giai đoạn này cũng cải thiện, thì đây là một cái dấu hiệu cho thấy là chức năng gan của bệnh nhân đang tốt lên, đứa trẻ đang tốt lên. So by day 6, he had massive edema due to the low albumin that he had had. Platelets were okay, they were 124. His liver function is continuing to improve. His lactate's down to normal.
and he was given 20% albumin. This may or may not help because it's frequently just metabolized for calories and does not increase the albumin concentration. But sometimes it does, but frequently it doesn't. Okay? Yes. Vào ngày thứ 6 thì đứa trẻ có cái hiện tượng là phù toàn thân cũng như là cái vòng bụng nó tăng lên. Điều này là do cái tình trạng mà giảm albumin máu dẫn đến cái thoát dịch cũng như là cái tình trạng chúng ta truyền dịch cho đứa trẻ trong cái giai đoạn này cũng khá là nhiều. Tiểu cầu thì bình thường, men gan thì tiếp tục giảm, lactate thì bình thường. Đứa trẻ tại thời điểm này được truyền albumin 20% 100 ml trên giờ. Thì thầy nói là truyền albumin có thể giúp ích cũng có thể là không giúp ích, bởi vì truyền albumin vô thì nó sẽ buộc chuyển hóa hết và nó không có giữ trong cơ thể. Do đó cái việc truyền albumin có thể có hiệu quả cũng có thể là không có hiệu quả. Nói chung là cũng không giúp ích gì nhiều trong cái việc truyền albumin với cái tình huống đứa trẻ albumin máu thấp này. The next blood they got is at 10:30. They drained the abdomen. They got 500 milliliters of pink yellow fluid and about 600 milliliters of pink fluid. And that fluid had a lactate of 13, had a glycogen that was not elevated. Volta is positive. Had a lot of white blood cells in there, and that's probably the source of his fever. And they continued to increase his feedings, and otherwise he remained the same. Và đứa trẻ được lấy cái dịch ổ bụng, cái dịch ổ bụng dẫn lưu lúc này là 500 ml hồng cộng với 500 ml vàng hồng và 500 ml hồng. Thì người ta lấy cái dịch này xét nghiệm thì thấy lactate trong dịch là trên 13, glucose là bình thường. Cái Riventa dương tính, cái bạch cầu là khá là cao, vì đây là cái nguồn đây là cái nguồn gốc nhiễm trùng của cái đứa trẻ. So the next day he's febrile. Blood gas is basically normal. His ALT and AST are decreasing again. His albumin is increasing. So he's getting better. Yes. Ngày thứ 7 đứa trẻ vẫn còn sốt và không có nôn ói, khiếm máu động mạch thì bình thường, không có cái con chuyển hóa. BL là ăn 1.1, men gan tiếp tục giảm, albumin có tăng lên một tí. Điều này đây là một cái dấu hiệu cho thấy tình trạng đứa trẻ đang cải thiện. He's still febrile the next day, and they got 4,100 milliliters of yellow fluid out of his abdomen. So he's still leaking a lot of fluid. His waist circumference is still 64 centimeters, and on the next day, and he drained another 4,250 milliliters of yellow fluid. They continue to give him albumin, which may or may not be helping him, but they're continuing to feed him, and that probably will help because his liver will make albumin. Yeah. Ngày thứ 8 và ngày thứ 9 thì đứa trẻ vẫn còn sốt 38 độ rưỡi, đường dịch ổ bụng ra khá là nhiều, ngày 4 lít đường dịch màu vàng. Đứa trẻ được rút nội khí quản vào ngày thứ 8, đứa trẻ được sử dụng kháng sinh, được sử dụng dịch truyền tĩnh mạch và giảm đau paracetamol. Ngày thứ 9 thì đứa trẻ có được sử dụng thêm cái albumin một lần nữa, là cái albumin này có thể giúp ích cũng có thể là không giúp ích. Cái điều quan trọng là chúng ta cung cấp nhưng cho đứa trẻ ăn để gan của đứa trẻ tổng hợp cái albumin. And the next day they continue to get a lot of fluid out of the abdomen. And he had good urine output. Waist circumference didn't change. And they got a CT scan and saw that the middle hepatic vein and the left hepatic vein were thrombosed. And he was then transferred to the surgical service. Vào ngày thứ 10 thì dịch ổ bụng tiếp tục ra 4.400 ml vàng.
Nước tiểu là 20 lít bạc ký trên giờ, vòng bụng là 64 cm. CT scan này cho thấy có huyết khối ở tĩnh mạch gan trái và tĩnh mạch gan giữa, cũng như là có một cái xói máu tụ nhỏ ở dưới bao gan gần hàm thì 4. Có tràn dịch màng phổi trái lượng ít. Đứa trẻ được chuyển đến khoa gan tỵ. And on the 11th to the 17th, he was doing well. He had a left pleural effusion, which they drained and got out about 150 cc's of fluid. And then his fever was, he still had his fever, but they changed his antibiotics trying to treat that. But the abdominal fluid was now decreasing. Went from 4,100 cc's a day, milliliters per day, to 3,000 to 2,200. It was yellow. His pleural drain went from 250 to 150 to 100. So his third space losses and his capillary leak was markedly improving during this period of time. Vào ngày thứ 11 đến ngày thứ 17 thì tại cái khoa ngoại thì đứa trẻ được siêu âm màng phổi trái thì thấy cái lượng dịch là 20, đối với cái đường kính là 20 mm, và đứa trẻ được chọc hút và đặt ống những lưu màng phổi. Dưới hướng dẫn siêu âm người ta rút ra được 250 ml dịch trong. Đứa trẻ trong những thời điểm này thì cái tình trạng sốt của đứa trẻ cũng có cải thiện, tức là cái nhiệt độ nó giảm, cái lượng dịch trong ổ bụng cũng giảm theo thời gian, cái lượng dịch màng phổi cũng giảm theo thời gian, thì nó cho thấy là đứa trẻ, cái tình trạng thoát mạch của đứa trẻ cải thiện sau cái thời gian điều trị. You can also see that his albumin decreased, and this was probably because he was leaking it into his abdomen. His AST and ALT are now normal. His blood gas is normal. So he is markedly improved at this point. Yes. Albumin tiếp tục giảm. Cái albumin giảm này là do chúng ta mất cái dịch albumin thông qua cái dịch ổ bụng, và men gan trở về bình thường, khí máu động mạch trở về bình thường. Tại thời điểm này thì đứa trẻ có cái cải thiện đáng kể sau 17 ngày điều trị. I think one of the things that improved him most was, one, that his liver improved, his perfusion of his liver improved, and two was that he was being fed and getting reasonable calories so that the liver can make clotting factors and proteins. Đứa trẻ cải thiện ở cái thời điểm này, một là do cái chức năng gan cải thiện, trái tưới máu cải thiện, do đó tưới máu gan cải thiện làm cho cái chức năng gan cải thiện. Cái thứ hai nữa là chúng ta cung cấp dinh dưỡng cho đứa trẻ, và đứa trẻ bắt đầu ăn, và như vậy thì gan nó có cái nguồn nguyên liệu để nó tổng hợp chất dinh dưỡng cũng như là tổng hợp các cái yếu tố đông máu. And so for the next few days he was normal. His liver function was normal. His blood gas was fine. And so he was finally discharged on day 29 with a follow-up appointment after a month. Những cái ngày kế tiếp là cái albumin đứa trẻ cải thiện, cái dịch ổ bụng giảm, dịch màng phổi giảm, không còn sốt nữa. Đứa trẻ tự thở, độ bão hòa oxy tốt với khí trời, và cái men gan trở về bình thường, hemoglobin 11 gram, tiểu cầu bình thường, CRP bình thường, và đứa trẻ được xuất viện vào ngày thứ 32 sau mổ và được hẹn tái khám một tháng sau khi xuất viện. So in summary, this is a 5-year-old with liver lacerations and bleeding due to trauma. They attempted conservative therapy, but it failed. So he went to surgery and found a tear in the inferior vena cava and a couple of other vessels, repaired those, and packed the area to try and stop the bleeding. His volume was replaced during surgery, but he was still hypotensive during surgery. Post-operatively, his blood pressures increased, and they were able to wean his vasopressors. He was febrile for multiple days, probably because of an infection in the peritoneal infection. They changed his antibiotics a couple of times, and then it got corrected
He had large accumulations of fluid in the abdomen and lungs, partly due to the fact that his proteins were low, especially his albumin. But they removed that, and that improved his ventilation. His liver and lung function improved after the fluid removal, and from what I can see here, he got really excellent care during all phases of his hospitalization and care. Dạ. Tổng kết thì đây là một cái đứa trẻ 5 tuổi bị tổn thương gan và chảy máu do cái chấn thương. Đứa trẻ được điều trị bảo tồn, tuy nhiên điều trị bảo tồn thất bại, và trong quá trình điều trị bảo tồn đứa trẻ có tiếp tục chảy máu cũng như tụt huyết áp, phải sử dụng thuốc vận mạch. Đứa trẻ được chỉ định phẫu thuật để cầm máu, và trong suốt quá trình phẫu thuật thì đứa trẻ có tình trạng giảm thể tích tuần hoàn, giảm huyết áp, phải sử dụng vận mạch, phải truyền máu và các cái chế phẩm của máu. Trong quá trình mổ thì người ta thấy có tổn thương tĩnh mạch chủ dưới cũng như là có tổn thương tĩnh mạch gan trái, thì đây là cái nguyên nhân dẫn đến chảy máu và cũng như là cái nguyên nhân dẫn đến cái điều trị bảo tồn thất bại. Ngoài cái việc khâu cái tĩnh mạch rách thì phẫu thuật viên còn điều trị cái vết chặt ở cái gan và đắp cái sợi vào cái chỗ dập của gan để cầm máu cái chỗ mô gan bị tổn thương. Đứa trẻ được truyền máu, truyền các cái chế phẩm của máu cũng như là dịch trong suốt cái quá trình mổ, nhưng mà vẫn tụt huyết áp và vẫn phải tiếp tục sử dụng vận mạch. Sau mổ thì đứa trẻ được tiếp tục sử dụng vận mạch, tiếp tục thở máy, và đứa trẻ được cai máy thở thành công, được cai thuốc vận mạch thành công. Đứa trẻ có sốt những cái ngày sau đó, và cái nguyên nhân sốt có thể là do cái tình trạng viêm phúc mạc, và đứa trẻ được đổi kháng sinh. Sau khi điều trị kháng sinh thì tình trạng sốt nhiễm trùng cũng cải thiện. Đứa trẻ có cái hiện tượng tích tụ dịch ở trong ổ bụng cũng như là màng phổi. Cái dịch này có thể lý giải là do cái hiện tượng albumin máu giảm. Và sau khi chúng ta lấy dịch ổ bụng, lấy dịch màng phổi thì cái tình trạng hô hấp của bệnh nhân cải thiện. Và khi mà cái tưới máu của cái huyết áp của huyết động của bệnh nhân ổn định, cái tưới máu đang cải thiện, thì cũng như là cái việc lấy dịch màng phổi màng bụng ra thì cái chức năng gan cũng như là chức năng phổi được hồi phục trở về bình thường. Và đây là một cái trường hợp rất là khó, rất là nặng ha, và chúng ta chăm sóc bệnh nhân từ lúc nhập viện cho đến lúc mổ, cho lúc sau mổ rất là tốt, và bệnh nhân hồi phục rất là hạnh phúc. Thank you. So let me if there are any questions, I can try and answer them. Tới tiết mục hỏi và trả lời. Đạo cho chị hỏi một cái nha Đạo. Hỏi đi Hiền. Em hỏi là thầy nói là nếu mà không có được đặt xông dạ dày khi mà bị chấn thương hàm mặt á, là tại sao vậy chị? Đào, em dịch sai nha, chữ abrasion là vết trầy da chứ không phải vết bầm là bruise. Dạ. Cái vết trầy ở trên da, trầy xước da, do cà mặt đường á, em cứ dịch là bầm hoài, làm cho thầy tưởng đâu là tan nát mặt cũng biết rồi. Em là cho mọi người tưởng là như vậy, đây là vết trầy xước da khi người ta khám toàn thân cái bé đó. Dạ. There is a question about why we shouldn't put nasogastric for the patient with facial injuries. Wait, there's a question about what? Why we shouldn't Use the nasogastric tube? Nasogastric for the patient with facial injury. Yeah, because if you have a fracture of the piriform fossa, when you put that catheter through there, it can go up into the brain. So that's the reason not to do it. It doesn't happen very often, but it has happened. Yeah. Nếu như mà đứa trẻ có cái chấn thương vùng mặt mà có cái gãy xương cái đáy sọ đó, thì khi chúng ta đặt cái xông mũi dạ dày thì cái ống xông này nó có khả năng đi qua cái chỗ gãy đó, nó đi vào trong não của bệnh nhân.
cái điều này cũng không có phải là thường gặp lắm nhưng mà có gặp. Cho nên nếu mà chúng ta có cái gãy xương vùng mặt thì thầy nói là không nên đặt xông mũi dạ dày. In Vietnam we have a case report of this accident. So patient had brain injury, brain trauma, and then when we do X-ray, so all the nasogastric tube is in the brain. Yeah. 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 Ở Việt Nam mình đã từng có một ca lâm sàng báo cáo rồi, là bệnh nhân chấn thương sọ não ở tuyến dưới đặt xông dạ dày qua mũi đó, và khi mà chụp hình ở bệnh viện đó thì toàn bộ cái xông dạ dày đang nằm ở trong não, ở trong sọ. Thì các bạn cẩn thận. Nghĩa là trường hợp này nếu các bạn muốn đặt á, các bạn phải để đặt nội khí quản xong rồi các bạn để đèn vô và các bạn đặt trực tiếp dưới hướng dẫn của cái đèn và cái kèm margin, các bạn gấp cấu xong các bạn đặt qua miệng. Chúng ta không có đút vô mũi mà chúng ta sẽ đặt qua cái ngã miệng, rồi khi mà bệnh nhân bắt đầu cắn ống hay cái gì đó thì chúng ta sẽ rút cái xông dạ dày này ra. Khi bệnh nhân tỉnh dậy mà ta rút nội khí quản đó, người ta sẽ đặt qua ngã miệng. George, your lecture is excellent. I like this lecture too much. I think you answer all the question in children hospital between the anesthesiologist staff and surgeon staff, and for ICU staff too. Good. Because the big question is sometimes we think that we will rush the patient to the OR, but the surgeon have a other view. Yeah. Well, if you can stabilize the patient in the ICU, that's better, and then take the patient to the operating room when they're stable. But sometimes you can't do that. You need to get them to the operating room because you can't stabilize them. And so it's important that we think about can we or can we not do that. And it really depends on how much blood we're giving, how rapidly we're giving it, and whether the situation is stable or not. And I'll talk more about that next month, when we talk about massive blood transfusion. That helps, because when you have to think about massive blood transfusion, as to think about as whether we can or can't continue doing what we're doing. So that's part of next month's talk. Xin dịch lại câu hỏi của tôi và câu trả lời của thầy, tức là cái ca này được gửi cho thầy với hai câu hỏi. Thì câu hỏi đầu tiên là khi nào thì chúng ta đẩy thẳng bệnh nhân vô phòng mổ và mổ luôn, bởi vì cái ca này thì có một cái cuộc tranh luận giữa bác sĩ gây mê và phẫu thuật viên, và phẫu thuật viên thì bệnh nhân lên phòng mổ rồi phẫu viên không chịu mổ, đưa xuống hồi sức ổn định đã rồi mới mổ. Thì câu hỏi đặt ra thì là như vậy, làm vậy là đúng hay sai? Thì thầy trả lời là cái chuyện mà ta quyết định là đưa bệnh nhân trở xuống hồi sức để hồi sức cho ổn định rồi mới mổ đó, và nếu ta có thể ổn định được huyết động rồi mổ trong điều kiện ổn định thì vẫn tốt hơn. Tuy nhiên câu hỏi là khi nào thì ta biết là cái chuyện là ta ổn định huyết động của bệnh nhân là không thể được, thì ông ấy nói là câu trả lời này sẽ được trả lời đầy đủ chi tiết vào tháng tới, tức là về truyền máu khối lượng lớn đó. Thì ông ấy thầy trả lời đơn giản lần này đó là khi chúng ta dựa vào cái tốc độ truyền máu, cái lượng máu truyền, ví dụ ta phải truyền một lượng máu nhiều và truyền rất là nhanh mà không giữ được huyết động ổn định, hoặc là ổn định có chút xíu thôi xong rồi lại tụt huyết áp nữa, thì khi đó chứng tỏ là đang có một cái chảy máu hoặc là một cái vết thương gì đó rất là lớn gây chảy máu, khiến cho cái chuyện điều trị bảo tồn không thể được, và khi đó ta phải đưa vào hồi sức để đưa vào phòng mổ để mổ luôn. Thì hẹn các bạn là tháng tới khi thầy nói về truyền máu khối lượng lớn và làm thế nào mà chúng ta đánh giá được là bệnh nhân đã ổn định với cái hồi sức ban đầu của chúng ta. Các bạn có hỏi thêm gì nữa không ạ? Okay. I believe every word you said. I think you understand Vietnamese now too, because I repeat what you say in Vietnamese.
Yeah, right. Exactly. I know, blah, blah, blah. They know how to order a beer. Yeah, and the impression is the radiologist of my hospital. When I talking with him about what the team in the pediatric hospital find, they come back and they use the software and with all the technique they can, and they find that they see better, not like the quick look at the beginning. Yeah. Yes. So now they understand that they cannot read a CT scan for a tumor case assembly like this. Yeah. So everyone learns. Once the patient is stable, getting a CT scan is really dangerous because you're away from all of the help that you need, the blood and everything else. So the patient has to be fairly stable to get a CT scan. Cô dịch cái này hay không? Có dịch không cô? Đào dịch không? Muốn dịch không? Dịch chút đi. Ý là cái bệnh nhân này á, thì ban đầu của mình nó không có đúng với lại thầy dạy đó. Tức là mình phải ổn định bệnh nhân trước và huyết động ổn định trước khi mà mình chuyển bệnh nhân đi chụp CT scan, bởi vì CT scan nó không phải là cái quyết định mình điều trị bảo tồn cho bệnh nhân hay là mình điều trị phẫu thuật cho bệnh nhân, cũng như là chụp CT scan khi tình trạng bệnh nhân không có ổn định thì nó lại nguy hiểm cho tính mạng của bệnh nhân nữa. Và do đó cái CT scan chỉ chụp khi mà bệnh nhân mình đã ổn định bệnh nhân rồi thì mình mới đi chụp CT scan, chứ không có bệnh nhân mới vô cái này chụp CT scan liền như cái bệnh nhân này. Chắc các bạn cũng đều hài lòng với cái bài giảng ngày hôm nay ha. Tôi làm cái bệnh án này bệnh án này bác sĩ làm rất là tốt. Tôi chỉ sửa một chút về hình thức cho nó gọn gàng hơn để thầy dễ theo dõi thôi, nhưng các bạn đánh giá rất tốt. This case is prepared by a young staff of Children's Hospital number 2. Yeah. Done well. Good job. Yeah, I just have to Very good job. for the slide. Easy to read by you, but the content is well prepared by her. So this is a good job. Yeah. Yes, did a very good job. Thank you. All right. Well, if there's no more questions, then I will see you next month. Yeah, you Or can you want to know when? or next month because it's our Tết. Oh, that's 10th now, so we probably shouldn't do it next month. Yeah, no, we can do because the Tết is in the first week of February. Oh, okay. Of February. Okay. Yeah. So which So, week? không muốn chọn ngày nào. So, Chọn ngày nào nào? Anh thua mấy em à, hễ mấy em đã chọn ngày xong thì cô chọn cái lịch của cô lại là xong thôi, cô không có nhận chuyện của người khác nữa. so Saturday 13 or Saturday 20. The 20th? Okay. 20. 20. February. Dạ. 20 ha. Dạ. Phải trước cô ra. February. Of February. February